Cũng bình thường anh ạ. Nó không khó đâu, tại không có viết code gì đâu, mình chỉ dùng chuột để kéo thả thôi. Mình đợi thêm 5 phút nữa để bắt đầu anh nhé. Chào chị Thanh nhé. Em chào cả nhà. Vâng. Em xin phép tắt cam nhé. Tại có con em nó quấy. Ồ, Ừ. ok. Anh đang đợi mọi người đầy đủ rồi học rồi ạ? Vâng, đợi thêm khoảng 2 phút nữa ở học chị ạ. Vâng vâng ạ. Ok, em xin phép được bắt đầu buổi học nhé. Thì buổi trước em như em đã giới thiệu thì Malo là một ngôn ngữ chuyên dụng dùng để tạo ra các hợp đồng thông minh dùng trong cái lĩnh vực tài chính.
Trong buổi hôm nay thì chúng ta sẽ học về cách tạo hai cái hợp đồng thông minh bằng cái công cụ tên là Malo Playground. Thì trong quá trình học cách tạo hai cái hợp đồng này thì mình sẽ học thêm những cái câu lệnh, uh, 6 cái khối lệnh sau, ví dụ when này, deposit này, pay, close, if và choice. Và sau đó thì đến cuối buổi học thì em sẽ giới thiệu về cách mà Cardano tích hợp cái Malo vào trong cái mô hình số cái của Cardano. Về nội dung đầu tiên thì trong cái hợp đồng hoán đổi token thì giả sử bây giờ giả sử có hai người A và B. A muốn mua cái token C của B, và A sẽ thanh toán cho B bằng ADA. Ờ, vấn đề đặt ra là làm sao để cho A có thể mua được cái token của B một cách an toàn và nhanh chóng. Thì ví dụ trong khi mà mình tạo giao dịch bình thường ấy, ví dụ A tạo giao dịch chuyển ADA cho B, nhưng mà nếu mà B không chuyển lại token cho A thì A sẽ bị mất ADA của mình. Hoặc là trong trường hợp ngược lại, nếu mà B chuyển cái token C cho A trước, nhưng mà A lại không chuyển cái ADA của mình sang cho B thì B sẽ bị mất cái token C của mình. Hoặc là ví dụ trong cái ờ, B có thể list cái token C của mình lên sàn phi tập trung để giao dịch, nhưng mà trong trường hợp đấy thì có thể A sẽ không mua được cái token C của người B này, mà người khác sẽ mua được. Và cái thời gian mà list cái token C này lên sàn cũng mất từ vài ngày đến hàng tuần. Cho nên bây giờ vấn đề đặt ra là làm sao để cho A có thể thanh toán trực tiếp cho B, mà cái giao dịch này chỉ có gồm hai người tham gia vào giao dịch. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng một cái hợp đồng thông minh để thực hiện hoán đổi token giữa hai người. Em ví dụ đầu tiên là A sẽ gửi cái ADA của mình vào trong cái hợp đồng này và chờ cho B gửi cái token C của mình vào trong cái hợp đồng. Sau khi B đã gửi cái token C của mình vào trong hợp đồng thì hợp đồng sẽ hoán đổi tài sản của cái hai hai người tham gia này và trả ADA về cho B, cũng như trả token C về cho A. Trong trường hợp mà ví dụ A đã gửi ADA vào trong cái hợp đồng, nhưng mà sau một khoảng thời gian mà B vẫn chưa gửi cái token C vào trong hợp đồng, thì lúc này hợp đồng sẽ tự động trả lại cái token ADA cho bạn A này. Ok. Ờ, để tạo được hợp đồng này thì chúng ta sẽ học một cái công cụ tên là Malo Playground. Và trước tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị những cái thứ sau. Đầu tiên là tạo hai cái địa chỉ phí ở mạng pre-production. Một địa chỉ dành cho người mua tức là bạn A, và một địa chỉ dành cho người bán tức là bạn B. Sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ của Cardano để nhận ADA test về cho bạn A. Sau đó chúng ta tạo một cái token gốc và gửi vào địa chỉ ví của bạn B. Thì em sẽ hướng dẫn mọi người thực hiện từng bước một. Những cái link này em sẽ gửi qua phần chat của Zoom để anh chị em có thể thực hiện theo. Đầu tiên thì em sẽ vào cái ví ở đây em sẽ dùng ví Lace để tạo địa chỉ cho hai người A và B. Anh chị có thể dùng những cái ví khác, ví dụ như là Nami hoặc là Rolls, tùy anh chị quen dùng ví nào. Ở đây em sẽ hướng dẫn cách dùng ví Lace để tạo địa chỉ ví. Em gửi link vào trong cái phần chat của Zoom đấy ạ. Thì ở đây có cái phần Add to Browser này. Cái Lace là một cái extension của được cài đặt vào Google Chrome.
thì mình có thể ấn vào đây để thêm cái extension đấy vào. Anh chỉ ấn vào cái chỗ Add to Chrome. Ok, đã cài đặt xong. uh, em start cái website đi. Ở đấy anh chỉ ấn vào cái phần cái icon của cái ví Lace, sau đó ấn vào phần tạo địa chỉ, tạo ví mới. Mình sẽ dùng 24 từ khóa recovery để tạo cái ví này. Ở đây nó cũng ví Lace họ cung cấp cho mình 24 từ khóa để khôi phục ví, thì anh sẽ có thể copy và lưu vào trong máy tính của mình. Bước tiếp theo ấn vào next. Lúc này thì cái ví lay yêu cầu mình phải nhập lại 24 từ khóa. Thì vì em đã copy ở bước trước nên là ở bước này mình phải paste lại 24 từ khóa đấy và ấn vào tiếp tục. Đặt tên cho cái ví này thì em sẽ đặt tên là người mua, và nhập cái địa chỉ, nhập cái mật khẩu để ờ, xác thực giao dịch. Cái phần này thì mình sẽ nhập lại cái mật khẩu mình vừa nhập ở bên trên. Em gửi luôn hai cái link tiếp theo để tìm mọi người dùng. Ok, sau khi tạo xong thì nó sẽ ra một cái giao diện như thế này. Thì tiếp theo chúng ta sẽ tạo thêm một cái địa chỉ ví dành cho người bán nữa. Anh chỉ ấn vào cái góc bên trên bên phải này, ấn vào chỗ Add New Wallet, và cũng giống như cái bước trước thôi. Chúng ta cũng copy lại 24 cái từ khóa này để sau này có thể khôi phục lại cái địa chỉ ví này. Sau đó bước tiếp theo là chúng ta nhập lại 24 từ khóa đấy và đặt tên cho cái ví này. Em đặt tên cho cái ví này dành cho người bán. Anh chị lưu ý là chúng ta sẽ dùng một cái địa chỉ ví tạo mới nhé, chứ không dùng lại những cái ví mà anh chị đang dùng để lưu trữ ADA, tại vì nó sẽ liên quan đến vấn đề bảo mật đấy. Thì mình cứ tạo một cái địa chỉ mới hoàn toàn để mình thực hành những cái bài học trong khóa học này cho nó đảm bảo an toàn. Sau khi tạo xong thì để chuyển sang từ mạng mainnet sang mạng pre-production thì anh chị ấn vào cái phần góc trên bên phải, ấn vào cái chỗ network, và ở đây chúng ta sẽ chọn cái mạng mạng testnet là tên là pre-production. Tương tự như với cái ví của người mua, anh chị chuyển sang cái ví của người mua này. Sau đó mình cũng chuyển cái mạng từ mạng mainnet sang mạng pre-production. Ok. Tiếp theo thì em sẽ vào cái trang web của Cardano để nhận được cái ADA test về địa chỉ ví của người mua.
Ở đây thì em sẽ chọn khi mà vào cái trang, cái link em vừa gửi ở trong cái phần chat của Zoom ấy, thì anh chỉ kéo xuống ở chỗ dưới này, người ta sẽ cho mình chọn cái network để nhận cái token ADA test. Thì ở đây em sẽ chọn là pre-production, và mình nhập cái địa chỉ ví của mình vào. Ở đây em thấy vào đây là copy địa chỉ nhận, hoặc là anh chị có thể ấn vào chỗ receive và ấn copy cái địa chỉ ở đây cũng được. Sau đó em điền vào cái địa chỉ, vào địa chỉ ở ô này, xác thực người dùng và ấn request funds. Sau đó mình sẽ đợi khoảng 10-20 giây thì nó sẽ gửi cái test ADA về cho địa chỉ ví của mà mình vừa dùng. Ừ, anh từ từ em từ. Bây giờ tạo hai Ok. ví đúng không ạ? Một ví là Dạ user, vâng, đúng rồi. một người mua, một ví người người bán đúng không ạ? Dạ Thì vâng, mình vâng, sẽ đúng rồi. chuyển vào cái faucet của bên là các đô, xong mình chuyển về tiền ví của user, của người mua đúng không ạ? Đúng rồi, đúng rồi, tại vì người mua sẽ dùng Vâng, ADA để mua token mà, thì mình sẽ chuyển cái test token về chuyển cái ADA về cho ví của người mua. vâng, vâng. Vâng, Em mới đang tạo ví, mới đang chơi theo dõi thử ạ. vâng, vâng, không sao. Chị đã tạo được ví của người mua và người bán chưa ạ? Em mới đang dùng ví thôi ạ. Lúc cái đoạn nhập cover page hết lâu. Nó có nút copy ấy, xong rồi chị ấn paste vào là nó tự động paste luôn, Đúng từ rồi. luôn chứ. Vâng, chứ không, mình không cần Vâng. phải nhập tay được việc. Vâng. Hoặc là sau khi mà tạo địa chỉ ví xong, chị có thể nhập gửi cái địa chỉ ví vào phần chat ấy, thì em có thể gửi luôn cái test ADA này sang địa chỉ ví của chị cũng được, thì đỡ Vâng ạ. phải mất công ờ, xin trên cái faucet của Cardano. Vâng. Tiếp theo là em sẽ hướng dẫn mọi người cách min một cái token để mình có thể thực hiện bước trao đổi giữa test ADA và cái token gốc này. Ờ, sau, ờ, Sau khi vào cái trang web mà em đã gửi thì ở đây có chúng ta có thể ấn vào cái chỗ mà ADA Native Tokens. Ở đây chúng ta sẽ đặt tên cho cái token mà mình muốn tạo ra. Ví dụ em đặt tên là vàng. Cái token này em sẽ gửi vào phần pre-production, và cái network pre-production. Số lượng token mà em muốn tạo ra là ở đây là 10 triệu, vâng, 10 triệu. Sau đó thì mình có thể chọn cái ảnh đại diện cho cái token đấy. Em xem. Anh chị cứ nhập ảnh chưa, ảnh bất kỳ nhé. Ok. Ở đây chúng ta sẽ chọn đăng đồng ý vào cái điều khoản của cái trang web này. Ok. Em nói lại bước này nhé. Sau khi vào cái trang web này thì chúng ta sẽ sang cái phần tạo token này. Chúng ta nhập cái tên token mà mình muốn tạo này, xong rồi cái ký hiệu của cái token đấy này. Ở cái phần network thì chúng ta sẽ chọn là free product, nhập số lượng token mà chúng ta muốn tạo vào đây này. Sau đó là sẽ upload một cái ảnh đại diện cho cái token đấy. Và sau khi ấn vào chấp nhận các điều khoản của cái website này thì sẽ ấn vào submit. Phải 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 ok, khi mà submit xong thì
Người ta sẽ yêu cầu mình phải gửi 17,79 test ADA vào cái địa chỉ này. Thế em sẽ thực hiện một cái giao dịch trên cái ví của người mua để gửi số tiền mà họ yêu cầu. Em quay lại với cái ví Lace của người mua nhé. Tại vì ví của người mua là vừa có 10.000 ADA mình nhận từ Cardano mà. Thì em tạo một cái giao dịch ở đấy, điền địa chỉ ví của cái bên dịch vụ tạo token kia, xong rồi với số tiền copy lại số tiền họ yêu cầu, nhập vào đây, xong rồi xác nhận giao dịch và mình điền lại cái password mà mình đã nhập khi mà trong quá trình tạo địa chỉ ví. Ok, sau khi thanh toán cái dịch vụ tạo token thì đợi một lúc người ta sẽ gửi lại cái token vàng về cho cái địa chỉ ví của người mua. Đây em đã nhận được một cái token rồi đấy. Cái ảnh này thì tí nó sẽ load sau, còn ở đây chúng ta đã nhận được 10 triệu cái token có cái tên là như này và cái policy là như này. Ok. Sau khi đã tạo được xong hai cái địa chỉ phí, nhận cái test ADA và tạo ra được cái token thứ hai, thì chúng ta sẽ bước sang cái phần demo tạo hợp đồng trên Malo Playground. Ở đây em có cái QR code này, anh chị có thể quét cái QR này để vào cái trang Playground của Malo, hoặc là em sẽ gửi cái link vào phần chat của Zoom cho anh chị. Để em vừa gửi rồi đấy ạ. Ok, để em gửi cái ADA cho chị Thanh. Chị Thanh, chị gửi cho em cái địa chỉ của cái mạng pre-product nhé. Nó sẽ có bắt đầu nó sẽ có cái chữ test đằng sau chữ address 1 này. Thưa ở đây nhé. Ừ. Ở đây Vâng. chị sau khi chị tạo xong địa chỉ ví đúng không? Thì kéo xuống cái Vâng. chỗ này chúng ta sẽ chọn thay đổi được cái mạng lưới, cái network. Ở Và ở chỗ đây nào ạ? thì mình không, À đây đây. chị, vâng, ở đây chúng ta sẽ không dùng mạng mainnet mà chỉ dùng mạng test thôi để tránh mất tiền. Chị chọn cái mạng pre-product nhé. Vâng. Đây đang Vâng, đang sau, vâng, sau đó chị ờ, copy cho em cái địa chỉ của cái ví của chị. vâng, nhưng mà em hỏi lại cái đoạn mà lúc ấy anh min min cái 10.000 10 triệu cái đồng vàng ấy, sau đó thì Vâng, mình lại gửi toàn bộ cái đấy vào địa chỉ này đúng không ạ? Từ nó cái đoạn sẽ mà mình. khi mà mình thanh toán từ địa chỉ ví của người mua nhé, cho cái cho cái bên này, cho cái bên dịch vụ Min token này, thì họ sẽ Vâng. gửi lại cái token vào cái địa chỉ mà mình vừa thanh toán. Vâng. Tại vì hiện tại là có mỗi một cái ví người mua là của em là có cái test ADA thôi, cho nên em dùng cái ví người mua này để em thanh toán cho cái dịch vụ đấy. Nhưng mà trong trong cái bài học hôm nay thì chúng ta sẽ chưa swap ở trên blockchain đâu, mà em chỉ mục đích của các bước chuẩn bị này chỉ để chúng ta có được cái địa chỉ ví của người nhận và người bán, và chúng ta có được cái policy ID của cái token này thôi. Cho nên là cái token này nó ở địa chỉ ví của người mua hay là nó ở địa chỉ ví của người bán thì cũng chưa quan trọng, tại vì Vâng. mình chưa thực hiện cái hợp đồng đấy trên blockchain rồi.
Chị copy được cái địa chỉ ví chưa ạ? Rồi, em vừa gửi đấy. Được. Ok, chị đợi một lúc nữa là nó sẽ hiện trong cái ví của chị nhé. Ừ, dạ vâng. Cái trang web Playground này em cũng vừa gửi vào Zoom đấy, anh chị có thể vào cái trang web này để cho bắt đầu tạo cái hợp đồng đầu tiên. Thì em giới thiệu qua về cái giao diện của cái Malo Playground này. Ở góc trên này thì nó sẽ có cái logo của Malo. Ở bên tay phải thì nó sẽ có cái đường dẫn đến cái phần tutorial của cái ngôn ngữ Malo. Ở phần tutorial này nó sẽ giới thiệu một số cái concept, một số cái khái niệm của cái ngôn ngữ này. Ở tiếp theo thì nó sẽ có những cái ví dụ về cách sử dụng những cái tool để tạo ra các hợp đồng, và Milo Playground chỉ là một trong những cái tool đấy thôi. Ờ, Ở trong cái phần cái trang này thì sẽ có một cái phần tên là video này. Thì ở trong đấy nó có rất là nhiều video hướng dẫn cách sử dụng ngôn ngữ Malo. Thì nếu mà có anh chị có thời gian thì có thể xem những cái video này ở nhà để chúng ta hiểu thêm về cái ngôn ngữ này. Ok, quay lại cái phần Malo Playground. Bên dưới này thì nó sẽ có một cái nút để chúng ta mở lại cái hợp đồng cũ, và cái nút bên cạnh Open an Example này để mở một cái hợp đồng ví dụ mà do Malo đã tạo sẵn để cho chúng ta có thể tham khảo. Ở dưới thì chúng ta có bốn cái nút tương ứng với cả bốn cách để có thể tạo ra một cái hợp đồng Malo. Thực ra này sẽ có nhiều cách hơn, nhưng mà ở đây người ta chỉ hiển thị ra bốn cách thôi. Ví dụ như là tạo bằng JavaScript này, tạo bằng Haskell này, hoặc là viết hợp đồng bằng ngôn ngữ Malo này, hoặc là chúng ta có thể tạo bằng một cái công cụ tên là Broccoli, là một cái giao diện để giúp chúng ta có thể kéo thả những cái mảnh ghép để ghép lại thành một cái hợp đồng copy. Ở dưới thì có phần hướng dẫn, thì nó cũng giống như cái link tutorial ở góc trên bên phải thôi. Ở dưới là dưới cùng là sẽ có cái link đến Cardano và IOHK. Bên phải góc dưới thì sẽ có cái link đến nhóm Discord của team team tạo ra cái model này, và một cái trang web để chúng ta có thể gửi những cái yêu cầu đến cho cái team đấy. Ok, tại vì như em đã giới thiệu ở trong cái buổi học hôm nay thì chúng ta sẽ chỉ sử dụng cái giao diện kéo thả để tạo hợp đồng, chứ chúng ta không viết một dòng code nào cả. Cho nên là ở đây em sẽ ấn vào chữ Start in Blockly để bắt đầu tạo hợp đồng Malo. Ờ, Trên cái giao diện này thì anh chị có thể thấy là ở trên phần menu này nó có những cái nút như là new project, tạo một cái hợp đồng mới, open tức là mở một cái hợp đồng mình đã lưu ở trên GitHub, và save tức là lưu lưu cái hợp đồng mình đang tạo này, lưu vào cái tài khoản GitHub của mình. Tuy nhiên là hiện tại thì Malo và GitHub đang có vấn đề về tích hợp, cho nên là chúng ta chưa sử dụng được những cái tính năng như là open và save này. Thì ở trên phần menu này chỉ có mỗi cái tính năng là mở ra những cái example, những cái hợp đồng mẫu để chúng ta có thể tham khảo thôi. Em ví dụ mình có thể mở một cái hợp đồng mẫu như là hợp đồng ngoài trạng. Đây là hình ảnh của một cái hợp đồng mà sau khi kết thúc khóa học này mình có thể tạo ra. Đấy, anh chị có thể thấy là nó chỉ là những cái khối lệnh mình có thể kéo thả với nhau này. Đấy, xong mình có thể ghép vào nhau để tạo thành một cái hợp đồng. Đấy, thì chúng ta không cần phải viết bất cứ một dòng code nào cả. Mặc dù nhìn nhìn cái phần hợp đồng này thì nó hơi hơi choáng. Tuy nhiên là sau khi chúng ta bóc tách ra từng cái thành phần một, từng cái khối lệnh một của cái hợp đồng này thì chúng ta sẽ có thể dễ dàng hiểu được nội dung của cả một hợp đồng. Để quay lại ờ, phần này.
Ok. Bên tay phải góc trên này thì có hai cái nút là xem hợp đồng trong cái ngôn ngữ Malo, và một cái nút là kiểm tra hợp đồng trong cái môi trường giả lập. Thì khi mà ấn vào cái nút xem hợp đồng bằng ngôn ngữ Malo rồi thì nó sẽ hiển thị ra cái hợp đồng mà chúng ta tạo ở cái bước trước, nhưng mà bằng cái ngôn ngữ Malo. Tại vì cái hợp đồng này nó chưa có gì cả nên là hiển thị những cái lệnh close ở đây thôi. Để xem lại những cái khối lệnh ờ, mà ở Blockly thì chúng ta vào cái nút mà xem xem as view as block này. Đấy. Và một cái nút nữa là giả lập, tức là khi mà mình tạo xong một cái hợp đồng và mình muốn test xem là cái hợp đồng đấy có thực hiện theo đúng những cái gì mà chúng ta là muốn hay không, thì chúng ta có thể đưa cái hợp đồng này vào trong môi trường giả lập. Mà khi mà cái hợp đồng này đưa đưa vào môi trường giả lập thì nó sẽ giúp cho chúng ta có thể điều khiển được ờ, những cái chức năng. Ví dụ như là chúng ta có thể điều khiển được thời gian hiện tại, và có thể chúng ta thay đổi cái thời gian đến một mốc thời gian trong tương lai để kiểm tra xem là ở tương lai hợp đồng nó sẽ thực hiện như thế nào. Hoặc là chúng ta có thể thực hiện, chọn những cái hành động mà cái hợp đồng này ờ, hỗ trợ, để xem là ờ, nó có đáp ứng được đúng cái yêu cầu mà chúng ta đã đặt ra hay không. Ở phần bên dưới này thì chúng ta có cái chỗ nút metadata này, static analysis này, và warning. Đây là những cái công cụ hỗ trợ thêm để chúng ta phát hiện ra những cái lỗi trong quá trình mà chúng ta viết hợp đồng. Thì ba cái tính năng này em sẽ giới thiệu ở bài số 3. Còn ở bên dưới dưới cùng thì giống như cái giao diện ở trước thôi, cũng là hai cái link dẫn đến trang web của Cardano và IOHK. Ờ, cái link đến cái nhóm Discord của Malo, và cái trang web dùng để gửi những cái yêu cầu đến cái nhóm đấy. Ở giữa của cái Malo Playground này thì chúng ta có thể thấy là bên tay phải và bên tay trái, ở đây sẽ hiển thị ra những cái khối lệnh mà chúng ta có thể dùng để lắp ghép vào để tạo thành một cái hợp đồng thông minh. Ờ, và những cái khối lệnh này nó được nhóm theo từng cái nhóm riêng biệt. Ví dụ như là nhóm contract này thì có những cái khối lệnh như là when, là pay, hoặc là if authorization, hoặc là let. Ờ, Tương tự như thế với những cái nhóm lệnh khác. Thì ờ, trong quá trình mà chúng ta tạo ra hợp đồng thì em sẽ giới thiệu những cái khối lệnh cần thiết để tạo ra được cái hợp đồng đấy, chứ em sẽ không giải thích từng cái khối lệnh ngay lập tức ở ngay ngay ban đầu. Như thế thì chúng ta sẽ dễ dàng hiểu cái mục đích của từng khối lệnh hơn, thay vì nhớ tất cả các chức năng của từng cái khối lệnh này. Để cái bước này thì anh chị có câu hỏi nào không ạ? Ờ, mình có thể chat, hoặc là mình bật mic để nói luôn, để chúng ta có thể trao đổi ngay. Nếu không có vấn đề gì thì anh chị có thể chat số một vào trong phần chat của Zoom được, hoặc là thả thả lại cũng được. Ừ, em muốn hỏi là về giải thích về các phần ấy. Giữa trong Vâng. Smart và trong một cái contract thì gồm có các phần nào ấy. Thường thì mình sẽ có chia thành các phần như thế nào? Bởi vì em thấy đây rất là nhiều khối lệnh kia mình kéo vào cũng chưa hiểu, nghĩa là nó nhiều quá mình cũng chưa hình dung được. Vâng, đúng rồi, Kiểu đúng như rồi. cấu trúc của một cái contract nó sẽ là gồm những cái phần nào mình sẽ dễ hiểu hơn. Ờ, ok. Ờ, Cấu trúc của một cái hợp đồng thông minh viết bằng Malo nhé, thì nó sẽ có bắt đầu bằng cái khối lệnh contract này. Đây là khối lệnh bắt đầu của một cái hợp đồng, và nó sẽ luôn kết thúc bằng một cái khối lệnh close. Thì đây là cái hợp đồng cơ bản nhất, tại vì nó không thực hiện bất cứ một cái hành động nào cả, thì nó chỉ có cái bắt đầu ghép vào một cái close thôi. Thì sau này tùy theo cái yêu cầu của những cái từng từng bài toán một, mà chúng ta sẽ ghép những cái khối lệnh khác nhau vào vào trong bên trong cái khối lệnh contract này.
Đấy thì cái cái mục đích cái tính năng của từng cái khối lệnh này thì em sẽ giới thiệu trong cái quá trình mà mình tạo ra từng cái hợp đồng một. Ví dụ như là cái hợp đồng hoán đổi token thì mình sẽ sử dụng bốn cái hợp đồng là WEM này, Pay này, xong rồi Deposit và Close. Thì em sẽ giới thiệu cho anh chị cái ý nghĩa của từng cái hợp đồng, từng cái khối lệnh đấy. Ở đây em sẽ nói trước nhé, xong rồi tí chị Thanh nếu nếu mà không hiểu cái chỗ nào thì chị có thể hỏi lại nhé. Vâng. Vâng, em hiểu là mỗi contract thì tùy theo từng bài toán thì mình mới có Đúng contract rồi, riêng. Ờ, đúng rồi. Tại vì mỗi bài toán nó sẽ có một cái điều kiện thực hiện hợp đồng giao dịch riêng, và những cái điều khoản trong hợp đồng cũng khác nhau, đúng không? Ví dụ như hoặc là những cái bên tham gia cũng khác nhau, và những cái tham số thực hiện cái hợp đồng đấy, ví dụ như số tiền họ gửi vào này, hay là cái thời hạn thực hiện cái hợp đồng đấy cũng khác nhau. Thì tùy theo từng yêu cầu của bài toán mình sẽ sử dụng những cái khối lệnh tương ứng. Ví dụ như cái bài toán hoán đổi token này thì ban đầu cái hợp đồng khi mà tạo ra, khi mà cái hợp đồng ấy bắt đầu, thì cái bước đầu tiên là nó sẽ đợi người mua người ta gửi cái ADA vào trong cái hợp đồng, đúng không ạ? Thì khi mà anh chị ấn vào cái phần contract này, ờ, ở đây nó sẽ hiển thị thêm, là nó sẽ gợi ý cho mình những cái khối lệnh có thể ghép được vào cái chỗ trống này. Thì ví dụ mình ấn vào cái khối lệnh contract nhé, ở bên tay trái này nó sẽ hiển thị ra cái gợi ý này. Đây là những cái khối lệnh có thể ghép được vào cái chỗ trống của cái contract. Ở đây là có những cái khối lệnh như là when, pay, if observation hoặc là let. Thì em sẽ sử dụng cái khối lệnh when này. Cái khối lệnh when này cái tác dụng của nó là nó sẽ chờ đợi một cái hành động từ một bên tham gia hợp đồng, và đến một cái thời điểm nhất định nào đó, nếu mà cái bên tham gia ấy chưa thực hiện cái hành động của họ, thì cái hợp đồng thông minh này nó sẽ thực hiện cái công việc tiếp theo, được ghép vào cái phần continue as này. Khi mà ấn vào cái khối lệnh when này thì nó sẽ hiển thị cho mình hai gợi ý, và cái trình tự của những cái gợi ý này nó cũng sẽ tương ứng với cả cái thứ tự của những cái chỗ trống này. Ví dụ như cái chỗ trống đầu tiên này thì nó sẽ tương ứng với cái gợi ý đầu tiên là gợi ý case. Cái chỗ trống thứ hai nó sẽ tương ứng với cái gợi ý contract. Thì cái chỗ trống đầu tiên là chúng ta sẽ ghép vào cái hành động mà chúng ta muốn người tham gia hợp đồng thực hiện. Và cái chỗ trống thứ hai là chúng ta sẽ ghép vào những cái bước tiếp theo mà cái hợp đồng thông minh này nó sẽ thực hiện, nếu mà cái bên tham gia tham gia hợp đồng ấy người ta không thực hiện cái hành động mà mình muốn. Ở đây ví dụ nhé, chỗ trống đầu tiên em sẽ ghép cái phần ờ, có ba cái hành động mà có thể ghép vào cái chỗ trống đầu tiên. Một là deposit, tức là người người tham gia sẽ gửi tiền vào hợp đồng. Thứ hai là choice, tức là người tham gia người ta sẽ cung cấp một cái lựa chọn hoặc là một cái quyết định của người ta cho cái hợp đồng này. Và khối lệnh thứ ba nó tên là notification. Nó theo như Malo giải thích thì đây là một cái khối lệnh đặc biệt, và cũng ít khi mà người ta sử dụng. Cho nên là ở đây trong cái khoa học này thì chúng ta sẽ chỉ tập trung vào hai cái khối lệnh là deposit và choice thôi. Vì mục đích của chúng ta là chúng ta sẽ đợi cái người mua gửi tiền vào hợp đồng, gửi ADA vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ kéo cái khối lệnh deposit này, em ghép nó vào cái ô đầu tiên của cái khối lệnh when này. Ờ, Sau đó ở ô thứ hai này em sẽ ờ, ấn vào cái phần contract này và kéo cái khối lệnh close ghép vào đây. Tại vì sao? Tại vì trong trường hợp mà cái người mua người ta không gửi ADA vào hợp đồng, tức là đến cái thời hạn ở đây em chọn thời hạn là ngày 21 tháng 11 nhé. Thì đến cái thời hạn này mà người mua người ta không gửi ADA vào hợp đồng, thì hợp đồng này nó sẽ kết thúc, và cái cố định close này nó sẽ tương ứng với cái việc kết thúc hợp đồng. Mà ở đây mọi người có thắc mắc gì không ạ?
Ok. Thì tiếp theo là về cái khối lệnh deposit này. Ở đấy nó có một, hai, ba, bốn, năm cái chỗ trống mà chúng ta có thể ghép những cái khối lệnh tiếp theo vào. Thì cái chỗ trống đầu tiên là buy, nó, nó có nghĩa là ai sẽ gửi tiền vào cái hợp đồng này. Cái tiếp theo là cái chỗ trống amount of, tức là số lượng bao nhiêu. Cái chỗ trống thứ ba là cái currency, tức là gửi cái token gì, ADA hay là token, ví dụ token vàng mà chúng ta vừa tạo ra. Ờ, cái chỗ trống tiếp theo nó sẽ là gửi vào cái địa chỉ, sorry, gửi vào cái tài khoản nội bộ nào. Và cái cuối cùng là sau khi gửi xong thì hợp đồng sẽ thực hiện hành động nào tiếp theo. Ở đây chúng ta thấy có một cái khái niệm là cái ờ, tài khoản nội bộ của hợp đồng, tức là cái phần này đấy. Đây, ở đây chúng ta sẽ xác định cái tài khoản nội bộ của hợp đồng. Thì cái tài khoản nội bộ này nó có nghĩa là gì? Thì anh chị tưởng tượng hợp đồng Malo nó giống như kiểu một cái ngân hàng thu nhỏ ấy. Thì khi mà khi mà người ta gửi một cái tiền vào trong cái hợp đồng Malo này thì nó sẽ có những cái tài khoản nội bộ bên trong cái hợp đồng Malo đấy, và cái số tiền đấy sẽ được gửi vào một cái tài khoản nội bộ cụ thể. Ví dụ như ở đây, ở bên ngoài có một cái địa chỉ ví nhé, một cái ví của người A chẳng hạn. Và A này, các bạn A là ăn gửi 80 ADA vào cái hợp đồng thu minh này. Thì trong cái hợp đồng thu minh này nó sẽ có một cái nó sẽ tạo ra một cái tài khoản nội bộ cho bạn A đấy. Và cái khi mà A gửi ADA từ ví của bạn A cho cái hợp đồng này thì cái số tiền đấy sẽ được ghi vào cái tài khoản nội bộ của A. Trong trường hợp mà sau này mà ví dụ cái tài khoản nội bộ của A này gửi chuyển ADA sang một cái tài khoản nội bộ khác ở bên trong hợp đồng này, thì cái số tiền ờ, sẽ được chuyển tương ứng. Em lấy ví dụ, ví dụ như ADA, bạn A gửi 80 ADA vào trong cái hợp đồng này, thì trong cái tài khoản nội bộ của A này sẽ có 80 ADA. Và trong quá trình thực hiện hợp đồng, ví dụ như trong cái hợp đồng nó có điều khoản là A sẽ gửi 30 ADA từ tài khoản nội bộ của A sang tài khoản nội bộ của B chẳng hạn. Thì sau khi cái cái, cái khối lệnh đấy được thực hiện thì lúc này thì tài khoản nội bộ của B sẽ có 30 ADA, và tài khoản nội bộ của A nó chỉ còn là 80 còn 50 ADA thôi. Mặc dù cái hợp đồng này vẫn còn đủ 80 ADA, nhưng mà bên trong đấy thì sẽ có hai cái tài khoản nội bộ, một là của A và một là của B. A có 50 và B có 30. Ở chỗ này anh chị hiểu chưa? Ờ, cái khối lệnh deposit nó sẽ dùng để ờ, cho phép một cái địa chỉ ví bên ngoài gửi tiền vào bên trong cái hợp đồng Malo, và nó sẽ gửi vào một cái địa chỉ, một cái tài khoản nội bộ cụ thể. Thì ở đây em lấy ví dụ đầu tiên là chúng ta sẽ ghép cái phần ai là người gửi tiền này, sẽ tương ứng với cái gợi ý đầu tiên trong cái phần bên tay trái này. Ở đây nó có hai cái lựa chọn, một là address và hai là cái role. Thì cái khối lệnh role này mọi người sẽ được học ở bài học số 3. Nên là trong bài học này thì chúng ta sẽ dùng cái khối lệnh là address. Address này ở đây chúng ta sẽ điền cái địa chỉ ví của người người, người mua ấy. Thì tại vì người mua sẽ gửi ARA vào trước. Ờ, ở đây chúng ta sẽ ấn vào cái ví Lace, rồi ấn mở rộng để sang một cái tab khác, và chúng ta sẽ copy cái địa chỉ ví
của người mua và điền vào chữ vào cái cố định này. Ok chưa ạ? Tiếp theo là cái số lượng ADA mà người mua muốn gửi vào cái hợp đồng này. Ví dụ như ở ngoài đời thì người mua và người bán đã thống nhất với nhau là ví dụ ờ, người mua sẽ mua 10 cái token vàng với số lượng là với giá trị là 100 ADA, thì ở đây người ta sẽ gửi 100 ADA vào cái hợp đồng này trước. Ờ, cái phần bên tay trái thì anh chị ấn vào cái nút ở phần cái value, xong rồi kéo cái khối lệnh constant này ra. Ở trong phần value này nó có nhiều khối lệnh, và những cái khối lệnh khác thì chúng ta sẽ học sau, nhưng mà ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái khối lệnh nó tên là constant. Và đây chúng ta sẽ điền cái số lượng ADA mà mình và mà người mua sẽ gửi vào hợp đồng. Mình sẽ điền đây 100. Tiếp theo là chọn currency. Thì ở đây ở cái chỗ trồng thứ ba này sẽ nó tương ứng với cái gợi ý thứ ba ở bên tay trái. Thì anh chị ấn vào chỗ cái token. Ở đây có hai lựa chọn, một là Lovelace và hai là cái native token. Thì vì người mua sẽ gửi ADA vào hợp đồng cho nên là em sẽ chọn cái khối lệnh Lovelace. Và một ADA sẽ tương ứng với cả 1 triệu Lovelace, cho nên là ở cái chỗ mà số lượng gửi vào hợp đồng này thì mình sẽ phải thêm 6 số 0 vào đây. Đấy thì ở đây sẽ có 100 triệu Lovelace tương ứng với cả 100 ADA. Ở bên dưới này thì chúng ta sẽ điền là cái số tiền này sẽ được gửi vào cái tài khoản nội bộ nào. Thì chúng ta có thể gửi vào một cái tài khoản nội bộ của người mua hoặc là của bất kỳ một người nào khác cũng được. Thì trong trong cái hợp đồng hoán đổi token này thì ban đầu người mua sẽ gửi vào cái tài khoản nội bộ của chính họ. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn một cái party này. Cũng có hai phần là address và row, thì chúng ta sẽ kéo cái address ra và copy lại cái địa chỉ của người mua điền vào xuống chỗ này. Tiếp theo là sau khi mà sau khi mà người mua, người ta đã gửi ADA vào hợp đồng, thì cái hợp đồng này sẽ thực hiện cái công việc gì tiếp theo. Thì chúng ta sẽ ghép cái công việc tiếp theo vào cái chỗ ô trống cuối cùng này của cái lệnh deposit này. Thì sau khi mà người mua người ta đã nạp ADA vào trong cái hợp đồng thông minh, thì tiếp theo là chúng ta sẽ làm gì ạ? Tiếp theo là chúng ta sẽ chờ người bán người ta gửi cái token của họ vào cái trong cái hợp đồng đúng không ạ? Thì ở đây tương tự để mà chờ thì chúng ta sẽ sử dụng cái khối lệnh when này, cũng vào phần ấn vào cái khối lệnh deposit này, xong rồi ấn vào cái gợi ý cuối cùng này. Trong cái phần contract này chúng ta sẽ chọn cái khối lệnh when và chúng ta kéo vào đây và chúng ta ghép vào cái khối lệnh deposit này. Trong cái khối lệnh when bên trong này thì nó cũng có hai cái ô trống để chúng ta có thể ghép khối lệnh, và tương ứng với cả hai cái gợi ý ở bên tay trái này. Thì cái gợi ý đầu tiên chúng ta sẽ chọn cái phần khối lệnh deposit để cho người bán người ta có thể gửi cái token vàng vào trong cái hợp đồng thông minh này. Tiếp theo là chúng ta sẽ chọn cái thời hạn mà người bán người ta sẽ gửi cái token của họ. Ví dụ ở đây em sẽ chọn cái là ngày 22 chẳng. Anh chị lưu ý là cái thời gian thời hạn bên trong của cái when bên trong này nó sẽ phải xa hơn, lâu hơn cái thời hạn ở bên ngoài. Tại vì sao ạ? Tại vì nếu mà nó thời hạn ở bên trong gần hơn, tức là nếu ở đây là mình yêu cầu ngày 23 thì người mua mới có mới đến thời hạn của người mua người ta gửi vào, nhưng mà ngày 22 là mình đã yêu cầu người bán người ta gửi vào rồi, thì sẽ xuất hiện trường hợp là ví dụ đến cái ngày 23 này người người mua người ta mới gửi ADA vào và hợp đồng sẽ nhảy sang cái công việc tiếp theo, nhưng mà đến cái ngày 23 này thì nó đã quá hạn để cho người bán người ta có thể gửi cái token của họ vào.
Thì vậy người bán người ta sẽ không thể gửi được cái token vào cái hợp đồng này, sẽ không thể thực hiện được, đúng không ạ? Thì có một cái, quy luật là càng vào sâu bên tức là càng vào sâu bên trong thì những cái mốc mốc thời hạn này càng phải, giãn ra để cho những cái bên tham gia người ta có thời gian để cho họ thực hiện cái hành động của họ. Ở đây em chọn một cái, thời hạn cho người người mua là ngày 21 và chọn cái thời hạn cho người bán là ngày 22 để họ thực hiện, những cái hành động, ờ, nạp, tiền và nạp token vào hợp đồng. Ở cái phần, ô trống thứ hai của cái lệnh quen bên trong này, thì em cũng sẽ tạm thời là sẽ chọn cái, cố định close. OK, ờ, trong cái cố lệnh deposit ở bên trong này thì mình cũng sẽ, kéo, những cái cố lệnh ghép vào đây tương ứng như cái phần bên trên. Chỉ khác là ở đây là địa chỉ này sẽ là cần phải đổi thành địa chỉ của người bán và cái token này sẽ là phải là cái mã token của cái token vàng này. Ở chỗ này em làm nhanh nhé. Địa chỉ của người bán này thì, quay sang bên chỗ ví Lace này, chọn sang cái địa chỉ của người bán này và copy cái địa chỉ của người bán. Sau đó chúng ta điền vào cái chỗ cố định address, sau đó số lượng. Ở đây anh chị có thể copy ở bên trên này, ấn Ctrl C này, sau ấn Ctrl V và kéo nó vào, bên dưới này. Đấy. Ờ, người người bán người ta sẽ gửi 10 cái token vàng vào trong cái hợp đồng của họ, vào trong hợp đồng thương minh này. Và phần currency thì ở đây là chúng ta sẽ chọn cái token, cái cố định, ở token này, kéo vào cái phần currency. Ở đây sẽ có hai cái chỗ trống để điền. Cái đầu tiên, cái chỗ đầu tiên thì chúng ta sẽ điền là cái, policy ID, từ cái mã của cái token ấy. Quay lại cái, ví của người mua. Ở đây em, sẽ copy, anh chị ấn vào cái phần cái token này này, xong rồi kéo xuống. Ở đây chúng ta sẽ copy được cái policy ID của cái token đấy. Sau đó chúng ta điền vào cái chỗ trống đầu tiên. Còn cái phần, token name thì chúng ta sẽ điền cái tên token mà chúng ta đã nhập trong cái bước mà chúng ta min ra cái token đấy. Ví dụ như trước em nhập là vàng đấy ạ. Đấy. Tiếp theo là khi mà người, người bán người ta gửi cái token này xong thì ô trống tiếp theo là mình sẽ phải chọn xem là gửi vào cái tài khoản nội bộ nào. Thì ở đây em sẽ chọn là gửi vào tài khoản nội bộ của chính người bán luôn. Thì sẽ copy cái địa chỉ của người bán này, rồi điền vào chỗ bên dưới này. Sau đó thì, tạm thời em sẽ để, bỏ trống chỗ này, một trống chỗ này. Ờ, ờ, ví dụ ở đây em có một câu hỏi là trong trường hợp mà, ờ, khi mà cái khi mà người mua người ta đã gửi xong ADA vào vào trong cái hợp đồng thương minh này và đợi người bán gửi cái token vàng vào trong hợp đồng thương minh, nhưng mà đến cái ngày 22 mà người bán người ta vẫn chưa gửi cái token vàng vào trong hợp đồng thương minh đấy, thì, có phải theo cái hợp đồng này thì nó sẽ nhảy sang cái bước close này, đúng không ạ? Close này có ý nghĩa là kết thúc hợp đồng, đúng không ạ? Vậy thì điều gì sẽ xảy ra với số tiền 100 ADA mà cái người mua đã gửi vào hợp đồng từ trước? Có phải là số tiền đấy sẽ bị khóa vào trong cái hợp đồng thương minh được không ạ? Ờ, ờm, cái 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 chức năng của cái, khối lệnh close này, ngoài cái việc, kết thúc hợp đồng thì nó còn có một cái, có một cái tính năng quan quan trọng khác, đó là nó sẽ gửi lại, ờ, tất cả các số tiền đang còn dư trong hợp đồng về cho địa chỉ ví tương ứng. Ví dụ ở trường hợp này nhé,
Khi mà A đã chuyển 50 ADA, 30 ADA từ tài khoản nội bộ của A sang cho tài khoản nội bộ của B, sau đó hợp đồng kết thúc thì lúc này hợp đồng thông minh nó sẽ gửi lại 50 ADA, nó sẽ gửi lại 50 ADA từ tài khoản từ cái tài khoản nội bộ về địa chỉ ví của A, và nó sẽ gửi 30 ADA sang cái địa chỉ ví của B, mặc dù là B chưa từng gửi bất cứ một cái đồng ADA, một cái tài sản nào vào hợp đồng. Tuy nhiên là trong quá trình thực hiện hợp đồng thì A đã gửi 30 ADA từ tài khoản nội bộ A sang tài khoản nội bộ của B, cho nên là trong khi mà hợp đồng kết thúc thì B cũng sẽ nhận được 30 ADA. Thì đấy đấy là cái tác dụng của cái lệnh close, của câu lệnh close. Thế thì ở trong cái hợp đồng này em sẽ giải thích lại một lần nhé để cho rõ ràng. Đầu tiên là chúng ta sẽ chờ đợi người bán chờ đợi người mua, người ta sẽ gửi ADA vào hợp đồng với số lượng 100 ADA và gửi vào cái địa chỉ nội bộ và các tài khoản nội bộ của người mua. Sau đó chúng ta sẽ đợi tiếp người bán người ta gửi 10 cái token vàng vào trong cái tài khoản nội bộ của cái người bán. Tiếp theo là chúng ta sẽ thực hiện hoán đổi giữa ADA và vàng giữa cho người mua và người bán, đúng không ạ? Thì cái phần công việc tiếp theo này, sau khi deposit xong thì công việc tiếp theo là gì thì chúng ta sẽ quét vào cái phần ô trống ở chỗ này. Thì khi mà click vào cái khối lệnh deposit này, chúng ta sẽ vào contract này. Ở đây chúng ta thấy có một cái khối lệnh pay này. Thì cái tác dụng của khối lệnh pay này nó sẽ chuyển tiền từ một cái tài khoản nội bộ sang một cái tài khoản nội bộ khác, hoặc là từ một cái tài khoản nội bộ bên trong hợp đồng sang một cái địa chỉ ví bên ngoài hợp đồng. Thì ở đây chúng ta sẽ kéo lệnh pay này ghép vào cái phần công việc tiếp theo sau khi người người bán người đã gửi vàng vào trong hợp đồng này. Ở đây cái lệnh pay này nó sẽ có có 5 cái chỗ trống để chúng ta có thể ghép những cái khối lệnh tương ứng. Đầu tiên là payee này, tức là ai sẽ là người nhận được cái khoản tiền được gửi. Tiếp theo là amount, tức là nhận bao nhiêu. Tiếp theo là currency, tức là cái token gì. Cái ô số 4 tức là from account of, có ý nghĩa là lấy cái số tiền đó từ tài khoản nào để gửi đi. Và cuối cùng là sau khi mà thực hiện xong cái lệnh pay này thì hợp đồng tiếp theo sẽ thực hiện công việc gì tiếp theo. Thì ở đầu tiên em sẽ ghép cái phần pay này. Ở đây là có hai cái khối lệnh. Đầu tiên là account of và thứ hai là party. Account of có ý nghĩa là mình sẽ sử dụng cái tài khoản nội bộ từ tài khoản nội bộ này để gửi sang cho tài khoản nội bộ khác. Còn ví dụ nếu mà ở đây chúng ta chọn party thì nó có ý nghĩa là sẽ sử dụng tài khoản nội bộ này gửi sang cho một cái địa chỉ ví bên ngoài hợp đồng. Thì ở đây em sẽ test trước bằng cách sử dụng account nhé, xong một tí nữa chúng ta sẽ sử dụng party sau để xem sự khác biệt giữa hai cái nào như nào. Để em xóa cái party đi và sẽ kéo cái account ở đây. Trong cái account thì nó có một cái chỗ trống và chúng ta sẽ chọn address, chúng ta kéo vào đây. Cái địa chỉ này ở bên dưới cái phần form account of ấy, chúng ta sẽ chọn party này, xong rồi cũng address kéo vào đây. Thì ở bước thanh toán đầu tiên thì chúng ta sẽ lấy ADA của người mua và chuyển cho cái tài khoản nội bộ của người bán. Thì lúc này chỗ form account of này chúng ta sẽ copy cái địa chỉ ví của người mua điền vào đây, và cái người nhận là cái địa chỉ ví của người bán, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ copy địa chỉ ví của người bán thì chúng ta điền vào cái chỗ phần người nhận ở chỗ đầu tiên này. Sau đó là số lượng bao nhiêu và nhận cái gì. Thì người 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 mua chuyển cho người bán thì sẽ là chuyển 100 ADA này, copy 100 ADA trên này, kéo paste và kéo vào đây, copy lớp lệ trên này xong rồi kéo xuống đây. Thì ở đây chúng ta đã thực hiện lấy 100 ADA từ tài khoản nội bộ của người
mua chuyển sang tài khoản nội bộ của người bán. Và tiếp theo là chúng ta sẽ thực hiện thêm một cái lệnh Pay nữa, và chúng ta sẽ lấy 10 cái token vàng từ tài khoản nội bộ của người bán chuyển lại cho tài khoản, nội bộ của người mua và kết thúc hợp đồng, đúng không ạ? Thì ở đây em copy cái khối lệnh Pay này, paste sang bên cạnh này, rồi em gán vào, ghép vào cái, phần continue as của cái lệnh Pay bên ngoài. Ở đây chúng ta sẽ đảo ngược lại, vị trí của hai địa chỉ. Người nhận thì sẽ là người mua, đúng không ạ? Copy địa chỉ ví của người mua vào đây. Còn, người gửi cái tài sản thì sẽ là người, bán, đúng không ạ? Số lượng ở đây chúng ta sẽ điền 10, xóa cái, lớp này đi, xong rồi copy cái token này bên trên này, paste và kéo nó vào cái, ô này. Sau đó thì chúng ta sẽ copy cái khối lệnh close này, paste và kéo vào đây để kết thúc hợp đồng. OK, vậy là chúng ta đã, tạo xong một cái hợp đồng swap token giữa người mua và người bán. Người mua sẽ gửi ADA vào trước, sau đó sẽ đợi cho người bán gửi cái token, thứ hai vào. Sau khi mà cả người bán và người mua đều gửi token của họ vào thì chúng ta sẽ thực hiện hai cái lệnh Pay để chuyển, ờ, tài sản từ người bán sang người mua và từ người mua sang người bán. Ở đây anh chị có câu hỏi nào không ạ? Chị Thanh, chỗ này chị có OK chị ạ? Vâng, em hiểu rồi. Chỉ là cái thời gian ấy, thời gian Vâng, mà mình set ở bên ngoài ấy, thời gian mình đặt mua và thời gian mình bán ấy, nó sẽ vâng, bị chênh một vâng, khoảng thời gian nhất định ấy. Trong trường hợp mà người vâng, đúng ta ạ. muốn mua luôn ấy thì mình set cho hai khoảng thời bình thường khi mình swap cái khoảng em thấy khoảng thời gian nó khá là nhanh chẳng hạn. Thì Vâng. ở đây mình set thì làm sao ra là ví dụ mình muốn swap luôn thì mình sẽ set hai khoảng thời gian là gần như trùng với nhau vậy. Hay như nào? Cái thời gian này là thời gian, hợp đồng chờ người ta thực hiện hành động thôi. Ví dụ, khi mà hợp đồng này được triển khai lên blockchain nhé, thì người người mua người ta sẽ có thể ngay lập tức, chuyển ADA của họ À, vào ngay. Và ở khi thì thế mà là khi mà người mua người ta chuyển ADA của họ vào xong thì hợp đồng nó sẽ nhảy sang cái bước tiếp theo là đợi cho người bán. vâng. Ờ, và lúc này thì người bán có thể ngay lập tức chuyển cái token vàng của họ vào, chứ không cần phải đợi đến thời điểm, sau ngày Đó. 21 người bán mới có thể gửi vào được. Ờ, đã OK chưa ạ? Ừ. Ok rồi ạ. Vâng, OK, sau khi tạo Còn xong hợp đồng thì chúng ta, dạ, cái em hỏi chút là cái inner inner address thì bản chất cái inner address đó chính là cái địa chỉ address của mọi người của người mua người bán thôi đúng không ạ? đúng rồi. Tài khoản nội bộ, đúng không ạ? Thì Tài ở khoản đây nội chúng bộ chính là ta, cái địa chỉ. vâng, Vâng. tại vì sau này, khi mà kết thúc hợp đồng đấy thì hợp đồng này nó cần biết là sẽ trả lại cái, ADA này cho cái địa chỉ ví nào. Thì ở đây chúng ta cần phải cung cấp là địa chỉ ví sẽ được, đại diện cho sẽ quản lý cái, tài khoản nội bộ đấy. Thì sau này khi kết thúc hợp đồng thì cái hợp đồng này nó mới biết là gửi về cái địa chỉ tương ứng. OK chưa ạ? Ờ, tiếp theo thì em sẽ, test cái hợp đồng này nhé, bằng cách, giả lập những cái hành động có thể xảy ra trong cái hợp đồng này để chúng ta kiểm tra xem là cái kết quả mà hợp đồng này, thực hiện nó có đúng như, yêu cầu của chúng ta hay không. Thì để, test cái, hợp đồng này chúng ta sẽ ấn vào cái chỗ Send to Simulator này. Đấy, ở bên này bên tay trái nó sẽ là cái hợp đồng của chúng ta nhưng mà được viết bằng ngôn ngữ Malo, còn ở bên tay phải là sẽ là những cái, nút chức năng để chúng ta có thể, ờ, kiểm tra cái hợp đồng của mình. Ờ, ở đây sẽ có 3 cái nút là download, JSON này, tức là, tải cái hợp đồng này theo dạng JSON về cái, máy tính của chúng ta. Ờ, export cái hợp đồng này sang một cái công cụ khác là Malo Runner để triển khai cái hợp đồng đấy lên blockchain.
nhưng mà hiện tại là cái công cụ này không hoạt động nữa nên là chúng ta sẽ bỏ qua. Và cái nút cuối cùng là bắt đầu giả lập. Ở đây em sẽ ấn vào cái nút Start Simulation. Ờ, ở cái phần ở đây sẽ hiển thị tính năng giả lập này, nó sẽ hiển thị cái thời gian hiện tại, và ở bên góc phải là sẽ thời gian mà cái hợp đồng này kết thúc. Ở cái phần action này sẽ là những cái hành động có thể xảy ra ở cái thời điểm hiện tại, và bên dưới là cái lịch sử giao dịch của cái hợp đồng đấy. Ví dụ ở đây là chúng ta có thể ờ, giả lập một cái hành động là đây là địa chỉ của người bán, à, đây là địa chỉ của người mua. Thì ở đây chúng ta sẽ có thể giả lập cái hành động là người mua sẽ gửi 100 ADA của họ vào cái tài khoản nội bộ của người mua. Anh chị để ý là cứ account thì nó có nghĩa là tài khoản nội bộ, còn wallet thì nó có nghĩa là cái ví bên ngoài hợp đồng. Ngoài cái hành động đấy ra thì chúng ta có thể giả lập một số hành động, ví dụ như là ờ, thay đổi cái thời gian hiện tại này thêm 1 phút này. Anh chị để ý ở đây là 21:35, giờ ấn vào cộng này nó sẽ tăng cái thời gian hiện tại lên. Hoặc là nhảy sang cái thời điểm hết hạn tiếp theo của hợp đồng. Thì những cái tính năng này sẽ giúp cho chúng ta có thể test được những cái kịch bản có thể xảy ra trong tương lai của cái hợp đồng này, để kiểm tra xem là nó có đúng như là những gì chúng ta mong muốn hay không. Thì ở đây em sẽ test trước một cái hành động, ví dụ như là ở bước này là hợp đồng đang đợi cho người mua, người ta sẽ gửi ADA vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì nếu mà người mua không gửi ADA vào hợp đồng mà đến cái thời hạn ờ, time out, tức là đến cái thời hạn đấy mà người ta vẫn chưa thực hiện việc gửi ADA vào, thì chuyện gì sẽ xảy ra, thì chúng ta sẽ ấn vào cái nút next time out này. Ở đây nó sẽ hiển thị là không còn cái hành động nào có thể thực hiện được nữa. Ở dưới này nó sẽ cái lịch sử giao dịch của hợp đồng, hợp đồng bắt đầu và hợp đồng kết thúc luôn. Trong cái tính năng giả lập này nó có một cái tính năng là undo, tức là mình sẽ có thể quay lại cái bước trước để chọn cái hành động giả lập khác để tiếp tục test cái hợp đồng đấy, hoặc là reset để bắt đầu test lại hợp đồng từ đầu. Thì ở đây em sẽ chọn undo để quay lại cái bước trước đó này. Ở bước này em sẽ hợp đồng nó vẫn đang đợi người mua người ta gửi ADA vào hợp đồng, thì em sẽ không chọn cái trường hợp hết hạn nữa, mà em sẽ chọn trường hợp là người mua người ta thực sự gửi 100 ADA vào cái tài khoản của nội bộ của người mua, cộng vào đây này. Đấy, thì hợp đồng sẽ chuyển sang giai đoạn tiếp theo là đợi cho người người bán người ta chuyển 10 cái token vàng này vào cái tài khoản nội bộ của người bán. Và đây anh chị để ý là ở bên cái phần ờm, hợp đồng của chúng ta nhưng mà được viết bằng ngôn ngữ Palo ấy, thì cái phần này được bôi xanh, đúng không ạ? Thì có ý nghĩa là, tức là hợp đồng, cái phần bôi xanh là cái phần hợp đồng hiện tại còn lại, là những công việc còn lại của hợp đồng. Còn những cái phần không được bôi xanh là những cái công việc mà đã thực hiện của hợp đồng. Em lấy ví dụ nhé, quay lại đầu tiên này thì tất cả đều là bôi xanh, đúng không? Đây là sau khi mà mình đã gửi 100 ADA, ờ, người bán đã gửi 100 ADA, người mua đã gửi 100 ADA vào cái tài khoản nội bộ của người mua, thì cái phần mua xanh nó chỉ còn là cái đoạn câu lệnh thôi. Và tiếp theo là nếu mà người bán người ta gửi 10 cái token vàng này vào trong tài khoản nội bộ của người bán, thì cái phần mua xanh này nó sẽ hết. Tức là không còn không còn công việc nào trong hợp đồng này cả. Thì ở đây chúng ta có thể xem cái lịch sử giao dịch của hợp đồng này. Ban đầu là người mua sẽ gửi 100 ADA từ cái ví của họ vào cái địa chỉ nội bộ của người mua. Sau đó người bán gửi 10 token vàng từ cái địa chỉ ví của họ vào tài khoản nội bộ của người mua. Sau đó hợp đồng sẽ thanh toán 100 ADA, hợp đồng sẽ chuyển 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua sang tài khoản nội bộ của người bán, và hợp đồng chuyển 10 token vàng từ cái tài khoản nội bộ của người bán sang tài khoản nội bộ của người mua.
sau đó là ờ, hợp đồng sẽ chuyển 100 ADA, lúc này là từ tài khoản nội bộ của người bán sang địa chỉ ví của người bán, và tiếp theo là chuyển 10 token vàng từ cái tài khoản nội bộ của người mua sang cái địa chỉ ví của người mua, đúng không? Thì ở đây chúng ta có thể tối ưu bằng cách là thay vì chuyển ờ, từ tài khoản nội bộ này sang tài khoản nội bộ kia, chúng ta có thể chuyển trực tiếp từ tài khoản nội bộ này ra thẳng cái địa chỉ ví của người kia, thì chúng ta sẽ bớt được những hai cái bước trung gian này. Ở đây em ấn lại phần edit xuống nhé, để sửa lại cái hợp đồng này. Ví dụ như ở cái phần hai cái lệnh pay này, thì thay vì chuyển vào cái tài khoản nội bộ, thì em sẽ ở đây em sẽ chọn cái chuyển vào party này, và trong party này chúng ta sẽ chọn address này, xóa cái phần này đi, tương ứng với cả như vậy, tương ứng với bên dưới cũng thế, và copy cái địa chỉ này chuyển xuống đây. Thì ở đây có nghĩa là gì? Tức là người ta sẽ lấy cái 100 token, 100 cái ADA này từ cái từ cái tài khoản nội bộ của người mua, chuyển ra ngoài, chuyển thẳng ra cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán luôn. Và bên dưới này người ta sẽ lấy 10 cái token vàng của cái người bán, chuyển thẳng ra bên ngoài địa chỉ ví của người mua luôn. Thì chúng ta sẽ tiết kiệm được hai cái hành động trong cái hợp đồng thông minh này. Chúng ta có thể test thử bằng simulation này. Người mua gửi 100 ADA vào này, xong rồi người bán gửi 10 vàng vào này. Đấy thì sau khi mà xem cái lịch sử giao dịch thì chúng ta thấy là 100 ADA được gửi trực tiếp từ cái tài khoản nội bộ của người mua sang cái ví của người bán, và 10 vàng, 10 cái token vàng được gửi từ cái tài khoản nội bộ của người bán sang cái địa chỉ ví của người mua. Ok chưa? Ừ. Trường hợp nào thì Ờ, nên gửi thẳng, trường hợp nào thì nên gửi vào ví nội bộ, trường hợp nào thì gửi thẳng vào ví ví người dụ nhận ạ? khi mà mình không cần phải giữ cái số tiền này trong cái tài khoản nội bộ nữa, thì chúng ta có thể gửi trực tiếp sang bên ngoài luôn. Còn ví dụ em ví dụ nhé, ví dụ là khi mà ví A này, ví A họ gửi vào vào cái tài khoản nội bộ của A là 80 ADA đúng không? Thì sau một khoảng thời gian thì hợp đồng kết thúc, thì mình có thể tạo một cái lệnh pay để trả trực tiếp 80 ADA này từ cái tài khoản nội bộ của A sang cái địa chỉ ví A. Nhưng mà ờ, trong quá trình thực hiện cái hợp đồng thông minh, chúng ta cái cần sử dụng cái ví A này. Tức là chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng cái số tiền có trong cái tài khoản nội bộ này cho những cái bước tiếp theo của cái hợp đồng, chứ chúng ta chưa trả ngay cái số tiền ADA này sang bên ngoài. Thế rồi chúng ta sẽ sử dụng Pay để gửi từ tài khoản nội bộ sang cho tài khoản nội bộ khác. Ờ, có rõ không ạ? Đây Ừ. nhé, Pay thì Vâng, em hiểu như thế là ví dụ như là trong hợp mà mình contract mình phải sử dụng giao dịch nhiều lần trải qua trở lại đúng rồi, giữa tài khoản ví A ví B thì để tránh cái phí gas đúng không? Bởi vì nếu mình đúng trả rồi, trực tiếp vào ví qua lại nhiều lần từ contract vào ví, từ ví vào contract thì sẽ mất phí gas. Còn nếu mình chuyển tiền trong nội bộ contract thì mình sẽ không mất phí đúng không? Mình chỉ mất phí từ lúc mình chuyển vâng từ vâng contract ra khỏi địa chỉ đấy đúng không? vâng. Tức là nếu mà chuyển từ tài khoản nội bộ này sang tài khoản nội bộ bên trong, thì cái ADA này nó vẫn còn, cái ADA này nó vẫn còn ở trong cái hợp đồng. Nhưng mà nếu mà mình chuyển từ tài khoản nội bộ này ra bên ngoài luôn, thì cái hợp đồng này nó sẽ bị mất ADA, và chúng ta sẽ không thể nào mà ờ, dùng dùng ADA đấy cho để chuyển cho cái tài khoản nội bộ khác được nữa. Nhưng mà quá trình mà mình chuyển đổi hai tài khoản ở trong một cái contract thì nó vẫn sẽ không
không mất nhiều phí bằng việc mà mình sẽ cứ chuyển qua chuyển lại giữa vào contract và địa chỉ ví của người mua, hoặc là từ người mua lại Đúng vào rồi, contract, đúng không? Đúng. đúng rồi. Khi mà mình muốn gửi tiền vào hợp đồng hoặc là muốn rút tiền ra khỏi hợp đồng thì cần phải thực hiện một cái giao dịch để báo cho cái hợp đồng của mình là chúng ta muốn gửi tiền hoặc là rút tiền. Tuy là nếu mà chúng ta chỉ cần gửi tiền qua lại giữa hai cái tài khoản nội bộ thôi thì chúng ta không cần phải tạo một cái giao dịch để thực hiện cái điều đó, và hợp đồng nó sẽ thực hiện cái điều đó tự động, và chúng ta sẽ không cần phải tạo giao dịch cũng như là mất cái phí giao dịch để thực hiện cái hành động đấy. Ok, em test thêm một cái trường hợp là ví dụ như là ờ, người mua người đã gửi 100 ADA vào trong cái tài khoản nội bộ của người mua nhé, nhưng mà đến cái giai đoạn mà chúng ta chờ người bán người ta gửi 10 cái token vàng vào. Tuy nhiên đến cái bước này người bán người ta không gửi cái token vàng của họ vào đến cái thời gian quy định, thì khi mà đến cái thời gian quy định thì ờ, hợp đồng này sẽ kết thúc, và 100 cái ADA sẽ được hoàn trả lại cho từ tài khoản nội bộ của người mua về cái địa chỉ ví của người mua. Đúng không ạ? Thì đấy là cái tác dụng của cái khối lệnh close, nó sẽ hoàn trả lại những cái ờ, token, những cái tài sản còn giữ trong hợp đồng về cái địa chỉ ví tương ứng được gắn với cái tài khoản nội bộ đấy. Ok, sang cái hợp đồng khoán đổi token thì anh chị có câu hỏi gì không ạ? Ừ, thấy ok rồi ạ. Vâng. Thì chúng ta đã vừa tạo ra một cái hợp đồng hoán đổi token, và trong đó thì chúng ta học bốn cái khối lệnh. Đầu tiên là khối lệnh when, dùng để chờ đợi một cái hành động được thực hiện bởi một một hoặc nhiều bên tham gia hợp đồng. Ví dụ hành động nó có thể là gửi tiền vào hợp đồng hoặc là đưa ra một cái lựa chọn, một cái quyết định vào đó trong một cái khoảng thời gian quyết định, trong một cái khoảng thời gian nhất định. Và khi mà quá cái khoảng thời gian đấy mà cái bên tham gia chưa thực hiện cái hành động mà chúng ta muốn, thì cái hợp đồng này sẽ thực hiện cố định được ghép vào cái ô continue as này. Cái cố định thứ hai thứ là cố định deposit, dùng để gửi tiền từ địa chỉ ví bên ngoài vào một cái tài khoản nội bộ ở bên trong hợp đồng. Ở đây chúng ta sẽ có 5 cái chỗ để ghép khối lệnh. Đầu tiên là ai sẽ là người gửi tiền, gửi bao nhiêu, gửi cái token gì, và gửi vào cái tài khoản nội bộ nào. Sau đó là khi mà gửi xong thì hợp đồng sẽ thực hiện công việc gì tiếp theo, là chỗ phần năm, số 5 này. Ờ, cái khối lệnh tiếp theo là khối lệnh pay, là dùng để chuyển chuyển tài sản hoặc là chuyển token từ một cái địa chỉ nội bộ ra một cái địa chỉ bên ngoài, hoặc là từ một cái tài khoản nội bộ sang một cái tài khoản nội bộ khác. Thì ở đây chúng ta cũng có 5 cái chỗ trống dùng để ờ, điền các thông tin cho cho khối lệnh pay này. Đầu tiên là ai sẽ là người nhận được cái số tiền đấy này, số tiền là bao nhiêu này, token gì này, và cái số tiền đấy được chuyển từ cái tài khoản nội bộ nào. Và sau đó là sau khi thực hiện xong cái lệnh chuyển tiền thì hợp đồng sẽ thực hiện công việc gì tiếp theo. Và cuối cùng là cái khối lệnh close, à, dùng để kết thúc hợp đồng, nhưng mà trước khi kết thúc hợp đồng thì nó sẽ hoàn trả lại tất cả những cái tài sản còn lưu trữ trong hợp đồng cho những cái địa chỉ ví được gắn với cái tài sản, được gắn với các tài khoản nội bộ ở bên trong hợp đồng. Ờ, tiếp theo thì chúng ta sẽ tìm hiểu sang một cái hợp đồng giao dịch khác, là hợp đồng giao dịch tài sản của kỳ quỹ. Ờ, ở bước trước thì chúng ta đã tìm hiểu hợp đồng giao dịch giữa hai cái token với nhau, đúng không ạ? Và hai cái token này đều là ở trên mạng blockchain. Trong cái ví dụ tiếp theo này thì chúng ta sẽ tìm hiểu cách mà tạo ra một cái hợp đồng để thực hiện giao dịch giữa hai bên. Nhưng mà một bên thì thanh toán
bằng ADA ở trên blockchain, và một bên thì là cái tài sản, tài sản vật lý. Thì, câu hỏi đặt ra là làm sao để cho hợp đồng chúng ta biết được là khi mà, ờ, làm sao để hợp đồng chúng ta biết được là cái người bán này, người đã chuyển cái điện thoại này cho người mua, để hợp đồng có thể, ờ, gửi cái số tiền ADA của người, mua sang cho cái địa chỉ ví của người bán. Thì ở đây chúng ta sẽ cần thêm một cái người trung gian, và người trung gian này đóng vai trò là cung cấp cái, xác nhận trong quá trình mà xảy ra tranh chấp giữa người mua và người bán. Ví dụ như là người, người mua người ta gửi ADA vào hợp đồng nhé, và người bán người ta đã gửi cái điện thoại này sang cho người mua. Tuy nhiên là người mua người ta, ờ, ờ, xác nhận với hợp đồng là "Tôi chưa nhận được cái điện thoại này." Vậy thì trong quá trình này, chúng ta đã xảy ra tranh chấp giữa người mua và người bán, và chúng ta sẽ cần thêm một cái ý kiến trung gian từ bên thứ ba, cung cấp ý kiến vào trong hợp đồng, để hợp đồng biết là ai là người đúng trong cái tình huống đấy. Thì, em sẽ thực hiện, việc, demo cái cách, tạo hợp đồng ở trên cái Malo Playground. Ờ, Trước hết thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách lưu cái hợp đồng này lại, về máy của mình nhé. Thì ở đây sau khi mà tạo hợp đồng xong ấy, thì mình sẽ ấn vào cái chỗ, View as, View as Malo này, sau đó ấn vào Copy link, thì nó sẽ copy một cái, đường dẫn đến cái hợp đồng mà anh chị đã viết này. Ví dụ em copy link, xong em, paste vào một cái, trang web khác nhé. Đấy, thì nó sẽ ra đúng cái hợp đồng mà anh chị vừa viết xong. Đây, chúng ta cần phải ấn vào View as block để xem lại cái hợp đồng mà chúng ta vừa viết, đúng không ạ? Thì khi mà anh chị copy link xong, anh chị có thể, lưu vào một cái file trong cái máy của mình chẳng hạn. Thì sau này ví dụ khi mà cần xem lại hoặc là cần thay đổi gì, cần, bổ sung thêm hoặc nâng cấp thêm, thì chúng ta có thể mở lại cái hợp đồng này để chúng ta, ờ, sử dụng. Đấy, ở bên này anh chị, copy được cái link chưa? Em hướng dẫn lại nhé. Ban đầu là hợp đồng nó như này, đúng không ạ? Thì mình ấn vào cái chỗ View as Marlow này, xong ấn vào chỗ Copy link này, và chúng ta sẽ lưu cái link, vừa copy vào một cái file text trong, máy tính của chúng ta chẳng hạn. Để sau này ví dụ khi mà chúng ta cần xem lại hợp đồng này, thì chúng ta có thể, mở trình duyệt ra và paste lại cái link đấy, thì nó sẽ hiển thị lại đúng cái hợp đồng mà chúng ta copy. Và chúng ta ấn vào View as Block thì nó sẽ ra cái giao diện, kéo thả Blockly. OK chưa ạ? OK. Tiếp theo thì em sẽ tạo một cái hợp đồng khác, thì ấn vào cái chỗ New Project này, chọn, tạo bằng, Blockly. Ờ, Ở đây thì em sẽ tạo một cái hợp đồng là, thực hiện giao dịch, tài sản, ờ, có ký quỹ. Ờ, Tức là sao? Tức là khi mà đầu tiên là chúng ta sẽ cần người mua người ta gửi ADA vào trong cái hợp đồng của mình, đúng không? Ở đây nó tương tự như cái hợp đồng trên hợp đồng, trước, nên chúng ta sẽ làm nhanh bước này. Sang ví lấy, copy địa chỉ ví của người, mua, và điền vào phần address của đây, số lượng. Em ví dụ là, người mua và người bán đã thỏa thuận với nhau là dùng 100 ADA để mua cái điện thoại chẳng hạn. Thì ở đây chúng ta sẽ nhập 100 ADA và thêm 6 số không đằng sau. OK. Thì currency thì sẽ chọn, Lovelace. Into account thì sẽ chọn cái tài khoản nội bộ của người, mua. Ờ, và continues. Thì sau này, sau khi, mà người mua người ta đã gửi, 100 ADA vào trong cái tài khoản này, thì chúng ta sẽ đợi xem là người mua xác nhận
với hợp đồng là anh đấy đã nhận được cái điện thoại từ người bán chuyển sang chưa. Đầu tiên là chờ, đúng không ạ? Chờ thì chúng ta sẽ, phần contract này sẽ kéo cái khối lệnh của em vào đây để chờ người mua người ta xác nhận. Ờ, ở phần case này thì, có những cái khối lệnh là deposit và choice. Deposit thì chúng ta đã học được từ trước rồi, còn choice thì là dùng để, một bên tham gia hợp đồng cung cấp một cái, thông tin cho hợp đồng, ví dụ như là lựa chọn hoặc là, quyết định gì đó chẳng hạn. Thì ở đây em ví dụ, cái lựa chọn này nó tên là đã nhận được điện thoại chẳng hạn. Ờ, ai là ở phần, choice owner này sẽ là chọn là ai sẽ là người thực hiện cái lựa chọn này, thì em sẽ copy cái phần, địa chỉ của người mua vào đây. Choice bound tức là cái giá trị, người người ta có thể chọn lựa, tức là đây chúng ta sẽ cho người ta chọn giá trị từ 0 đến 1. Với, quy ước là 0 tức là người ta chưa nhận được cái điện thoại, và 1 tức là người ta đã nhận được cái điện thoại rồi. Và tiếp theo, sau khi mà người ta chọn, người ta lựa chọn xong thì chúng ta sẽ kiểm tra cái giá trị, mà người ta lựa chọn để có thể rẽ nhánh cái hợp đồng này ra nhiều trường hợp khác nhau. Ở đây cái phần, sau khi lựa chọn xong thì em ở phần continue as này, chọn lại contract, em chọn là phần if observation. Ờ, phần observation này em sẽ nó có 3 cái chỗ để mình kéo thả khối lệnh vào. Thì cái phần đầu tiên nó sẽ là cái điều kiện cần quan sát. Chỗ này chúng ta sẽ có rất là nhiều điều kiện, ví dụ như là giá trị nào đó lớn hơn hoặc bằng giá trị nào đó chẳng hạn. Giá trị hoặc là một cái khối lệnh này là giá trị, đầu tiên lớn hơn giá trị thứ hai, giá trị đầu tiên nhỏ hơn giá trị thứ hai, giá trị đầu tiên nhỏ hơn hoặc bằng giá trị thứ hai, hoặc là cái khối lệnh này là giá trị, đầu tiên bằng giá trị thứ hai. Ngoài ra thì chúng ta có thể có những cái điều kiện khác nhau như là gộp 2 cái điều kiện, ờ, vào và, cả hai điều kiện này đúng thì cái kết quả mới xảy ra là mới đúng, and or này, hoặc not, true hoặc false. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái khối lệnh value is equal to này, thì kéo đây. Thì value này điền chúng ta sẽ lấy cái lựa chọn của người mua cho vào cái chỗ value này, và chúng ta sẽ so sánh với giá trị 1. Nếu mà người mua người ta chọn số 1 thì tức là người mua đã nhận được điện thoại, thì vậy chúng ta sẽ chuyển cái số tiền ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua sang cho cái tài khoản nội bộ của người người bán, đúng không ạ? Ở đây value em sẽ chọn cái phần, choice name by này, is name value, choice name by. Tên name này chính là cái tên lựa chọn mà chúng ta điền ở điểm bên trên. Và cái lựa chọn này được thực hiện bởi cái, người mua, thì cho ta copy địa chỉ của người mua vào đây. Và ở chỗ này so sánh với cái giá trị nào thì chúng ta sẽ so sánh với cái giá trị, constant 1. Nếu mà cái điều kiện này đúng thì hợp đồng mình sẽ thực hiện cái nhánh ở chỗ ô trống đầu tiên. Còn nếu mà cái điều kiện này sai thì cái hợp đồng này sẽ thực hiện những cái, công việc ở chúng ta ghép ở cái chỗ else này. Thì cái tính năng của cái khối lệnh if này được dùng để rẽ đánh hợp đồng dựa theo một cái điều kiện nhất định nào đó. Ờ, ở đây em, có một cái, trường hợp này xảy ra. Ví dụ như là trong cái trường
Ở đây chúng ta sẽ cho close vào đây đi, và chúng ta sẽ thu gọn cái này lại. Em giả sử trong trường hợp mà ví dụ người mua người ta đã gửi ADA vào hợp đồng, nhưng mà gửi vào cái tài khoản nội bộ của người A, và chúng ta đợi trong một khoảng thời gian để cho người A người ta xác nhận là đã nhận được điện thoại hay chưa. Nhưng mà trong trường hợp mà người A không xác nhận thì cái số tiền ADA này sẽ được gửi đi đâu, đúng không ạ? Thì nếu mà hợp lý thì để mà hợp lý thì cái số tiền này nên được gửi cho người bán, để tránh trường hợp mà ví dụ người mua người ta gửi ADA vào tài khoản nội bộ của họ, sau đó họ đã nhận được cái điện thoại rồi nhưng mà họ cố tình họ không xác nhận là tôi đã nhận được điện thoại, thì để cho hợp đồng trả hoàn lại tiền cho người người mua, thì lúc đấy là người ta sẽ bị mất tiền của họ, đúng không ạ? Thì ở cái bước deposit đầu tiên này thì em sẽ đổi lại cái chỗ này, thay vì gửi vào cái tài khoản nội bộ của người mua thì chúng ta sẽ gửi trực tiếp sang cái tài khoản nội bộ của người bán luôn. Nên em sẽ copy cái tài khoản nội bộ của người bán này, và em điền vào cái chỗ điện tài, tài khoản nội bộ của người nhận ở đây. Ok, sau đó thì ở cái phần tiếp theo chúng ta sẽ nói tiếp về cái phần lựa chọn này. Khi mà người mua người ta xác nhận là đã nhận được ờ, điện thoại, tức là người ta chọn số một ở đây, thì lúc này thì hợp đồng này sẽ close. Close này để làm gì ạ? Tức là khi mà hợp đồng close thì nó sẽ gửi lại cái số tiền còn dư trong hợp đồng ra bên ngoài, đúng không ạ? Thì lúc này trong tài khoản nội bộ của người bán người ta có 100 ADA, thì người ta sẽ nhận được thì cái hợp đồng thông minh nó sẽ gửi 100 ADA về cái ví bên ngoài của người bán. Tiếp theo trong trường hợp mà ví dụ người người mua người ta chọn số không, tức là người ta xác nhận với hợp đồng là tôi chưa nhận được cái điện thoại, thì trong trường hợp này chúng ta sẽ hỏi ý kiến của người bán xem là có vấn đề gì xảy ra hay không. Nếu mà người bán xác nhận là có vấn đề xảy ra và ờ, người bán chưa chưa gửi được cái điện thoại cho người mua chẳng hạn, ờ, ờ, thì lúc đấy thì chúng ta sẽ hoàn lại tiền cho người mua, đúng không ạ? Còn trong trường hợp xảy ra tranh chấp thì chúng ta sẽ ờ, hỏi thêm ý kiến của bên trung gian để quyết định xem là người mua hay người bán là ai là người đúng, đúng không ạ? Thì cái bước này là chúng ta sẽ hỏi cái ý kiến của người người bán này. Contract này em copy lại cái phần choice này nhé, xong paste vào đây này, em kéo vào cái phần when này. Lúc này thì người bán sẽ là người thực hiện cái xác nhận này, cho nên đây địa chỉ người bán này. Ở đây câu hỏi đặt ra là đã giao điện thoại chưa này. Và chị cũng cho người bán chọn giá trị từ 0 đến 1. Và ở đây là chúng ta sẽ kiểm tra cái lựa chọn của người bán xem là người ta chọn một hay chọn không. Ví dụ nếu mà chọn không tức là chưa giao điện thoại, thì ở đây chúng ta sẽ hoàn lại cái số tiền cho người mua, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh pay đây. Người nhận là người nhận là người mua người nhận là người mua này, số lượng là 100 ADA này, currency là Lovelace này, từ cái địa chỉ nội bộ của người bán. Tại vì trước đấy là người mua đã chuyển vào cho địa chỉ nội bộ của người bán rồi, cho cái tài khoản nội bộ của người bán rồi,
cho nên bây giờ chúng ta sẽ cần phải lấy từ cái tài khoản nội bộ người bán hoàn trả lại cho người mua. Thì chúng ta sẽ copy ở bên trên này và chúng ta sẽ điền vào chỗ này. Sau khi đã hoàn trả lại tiền, chúng ta sẽ kết thúc hợp đồng, copy cái close và chúng ta sẽ ghép vào đây. Ngược lại, nếu mà người người bán người ta sẽ chọn xác nhận là số một chẳng hạn, tức là đã giao điện thoại rồi, nhưng mà người người mua người ta lại bảo là tôi chưa nhận được điện thoại, thì phải xảy ra tranh chấp giữa hai bên, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta sẽ hỏi thêm ý kiến của người trung gian. Ok. Ở đây chúng ta sẽ hỏi ý kiến này. Ờ, người mua đã nhận được điện thoại chưa? Câu hỏi là người mua đã nhận được điện thoại chưa? Và ờ, người trả lời câu hỏi đấy sẽ là người trung gian, tức là địa chỉ ví của người trung gian. Nhưng mà để tiết kiệm thời gian thì em copy một cái địa chỉ bên trên và em sửa một ít đi nhé, để tiết kiệm thời gian. Thế. Ờ, và bên dưới là cái giá trị mà cái người trung gian này có thể chọn. Chúng ta sẽ cho họ chọn từ 1 đến 0. Ví dụ 1 tức là người mua đã nhận được điện thoại, và 0 tức là người mua chưa nhận được điện thoại. Và ở bước tiếp theo chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái cái lựa chọn của người trung gian định là gì. Em sẽ ở bên dưới này em sẽ ờ, kéo một cái if observation ở đây. Và trong cái phần quan điều kiện điều kiện quan sát này thì chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái giá trị mà người trung gian người ta chọn là số 1 hay là số 0. Copy cái tên câu hỏi vào đây này. Chúng ta sẽ copy địa chỉ tùy ý của người trung gian vào đây. Và sẽ kiểm tra cái lựa chọn của người trung gian bằng với cái có bằng 1 hay không. Nếu là bằng 1 tức là người mua đã nhận được điện thoại, thì vậy chúng ta sẽ trả tiền từ cái tài khoản của người bán, đúng không ạ, cho cái tài khoản người mua. Thì em copy cái câu lệnh pay bên trên này, rồi em kép nó vào bên phần can này. Còn ngược lại, nếu mà người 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 trung gian người ta chọn không, tức là người mua chưa nhận được điện thoại của sorry, nếu mà người mua đã nhận được điện thoại rồi thì chúng ta phải phải trả tiền cho người bán, đúng không ạ? Thì chỗ này chúng ta sẽ close luôn cái hợp đồng này để nó lấy tiền từ cái tài khoản nội bộ của người bán trả về cho ví của người bán. Còn nếu mà ngược lại, người mua chưa nhận được điện thoại thì chúng ta sẽ phải dùng cái số tiền có trong cái tài khoản nội bộ của người bán hoàn trả lại cho cái tài khoản nội bộ của người mua. Rồi em sẽ có copy ở đây và hợp đồng sẽ kết thúc. Ở những cái chỗ bên dưới này em sẽ điền close. Tiếp theo em sẽ điền cái thời hạn hợp đồng cho cái thời hạn cho từng cái hành động của các bên tham gia. Đầu tiên thì là người người mua sẽ gửi tiền vào cái hợp đồng này, em chọn ngày 21 này. Sau đó là người mua sẽ lựa chọn xem là họ đã nhận được hay xác nhận là họ đã nhận được điện thoại hay chưa, là em để thời hạn là ngày 22 này. Tiếp theo là để thời hạn ngày 23 này, và cuối cùng là thời hạn ngày 24 này. Hợp đồng nó khá là dài phải không ạ? Em sẽ bóc tách ra từng cái một nhé. Kéo rồi đây, đây nhà cho nhìn cho dễ. Cái này nó sẽ nối vào đây đúng không ạ? Nó sẽ nối vào đây.
chỗ này nó sẽ nối vào cái hợp đồng này, chỗ này nó sẽ nối vào hợp đồng này, đúng không? Em sẽ nói lại qua một lần cho một lượt cho cái hợp đồng này nhé. Đầu tiên là mình sẽ đợi đợi người người mua người ta sẽ gửi 100 ADA vào vào cho tài khoản của người bán, đúng không? Và sau đó ờ, nếu mà sau đó chúng ta sẽ đợi cho người mua người ta xác nhận xem là họ đã nhận được điện thoại hay chưa. Trong trường hợp mà người mua người ta đến cái thời điểm thời hạn xác nhận này mà người ta không cung cấp cái lựa chọn của họ, thì hợp đồng sẽ tự động kết thúc và số tiền sẽ được gửi từ cái địa chỉ tài khoản nội bộ của người bán về cho cái địa chỉ ví của người bán bên ngoài. Ngược lại, nếu mà người mua điện thoại người ta có cung cấp xác nhận và người ta xác nhận là rằng là tôi đã nhận được cái điện thoại đó, thì hợp đồng nó cũng sẽ tự động kết thúc và số tiền sẽ được gửi từ cái tài khoản nội bộ của người bán về cho địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Trong trường hợp mà người mua người ta xác nhận là tôi chưa nhận được cái số tiền, chưa nhận được cái điện thoại, thì lúc này người ta sẽ chọn là số không, lựa chọn là số không, đúng không ạ? Thì hợp đồng sẽ chuyển sang cái công việc tiếp theo, tức là cái công việc này nó sẽ đợi người bán cung cấp cái xác nhận của mình. Tức là thì hợp đồng sẽ hỏi là hỏi người bán là đã giao cái điện thoại hay chưa. Ví dụ người người bán người ta xác nhận là tôi chưa giao cái điện thoại này, thì hợp đồng sẽ hoàn lại tiền cho người mua, đúng không ạ? và nếu mà nếu mà người bán người ta xác nhận là tôi đã giao điện thoại đấy cho người mua rồi, thì lúc này chúng ta sẽ cần thêm một cái xác nhận từ bên trung gian nữa để xác nhận xem là ai mới là người đúng trong cái tranh chấp này. Thì ở đây chúng ta sẽ cần thêm một cái xác nhận từ người trung gian. Câu hỏi đặt ra cho người trung gian là người mua đã nhận được điện thoại hay chưa, và lựa chọn ở đây trung gian sẽ là một hoặc là không. Một tức là người mua đã nhận được điện thoại rồi, và không tức là người mua chưa nhận được điện thoại. Thì ví dụ nếu nếu mà người trung gian chọn cái lựa chọn số một, đã nhận được điện thoại rồi, thì chúng ta sẽ kết thúc hợp đồng. Và khi mà kết thúc hợp đồng thì tiền sẽ được gửi từ tài khoản nội bộ của người bán sang cho cái địa chỉ ví của người bán. Còn nếu mà người người trung gian người ta chọn là số không, ở đây tức là người mua chưa nhận được điện thoại, thì vậy chúng ta sẽ thực hiện một cái cú lệnh pay, tức là lấy tiền từ tài khoản nội bộ của người bán trả lại cho cái tài khoản của người mua, kết thúc hợp đồng. Ở chỗ này anh chị có câu hỏi gì không ạ? Chị Trang có câu hỏi gì về cái phần này không ạ? Nói Rồi, qua về ok. logic vậy, nhưng mà cái phần địa chỉ người trung gian ấy, thì thường là mình chọn địa chỉ nào ạ? Hay là địa chỉ bất kỳ, Địa chỉ của người trung gian ạ. khi các bạn địa chỉ người trung gian thì mình lấy địa chỉ Thế thì này là ở đâu? đây là Vâng. đáng nhẽ là em sẽ phải tạo thêm một cái địa chỉ ví nữa cho người trung gian. Và khi mà deploy cái hợp đồng này lên blockchain thì người trung gian sẽ là một cái người khác, và người ta sẽ tham gia vào quá trình thực hiện hợp đồng này. Tuy là để tiết kiệm thời gian thì em copy luôn cái địa chỉ, một cái địa chỉ ví dụ ở bên trên, em cho xuống bên dưới và em sửa lại một chút ở chỗ phần đuôi này để thành một cái địa chỉ khác thôi. Để em đỡ phải mất thời gian tạo thêm một cái địa chỉ ví khác. Chứ thực ra là ba cái địa chỉ này là ba địa chỉ khác nhau của ba người khác nhau. Ok. Vậy thì tiếp theo em sẽ test cái hợp đồng này trong môi trường giả lập.
Ờ, để vẫn send to simulation. Đầu tiên là người mua sẽ chuyển 100 ADA vào tài khoản nội bộ của người bán này. Ấn next này. Sau đó hợp đồng sẽ hỏi xem là người mua đã nhận được điện thoại hay chưa này. Nếu mà người mua không gửi xác nhận và đến cái thời điểm thời hạn mà người mua chưa cung cấp xác nhận cho hợp đồng thì nó sẽ time out, và số tiền này sẽ được chuyển từ cái tài khoản của người bán sang cho địa chỉ ví của người bán. Quay lại bước trước, chúng ta test thêm trường hợp là ví dụ người người mua người ta xác nhận là tôi đã nhận được điện thoại rồi. Ở đây người ta cung cấp cái lựa chọn là số 1 và ấn next, thì ở đây hợp đồng sẽ kết thúc. Và cũng tương tự như bên trên thì nó sẽ chuyển 100 ADA từ cái địa chỉ của người nội bộ của người bán sang cho tài khoản, cho cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Quay lại chúng ta test thêm cái trường hợp tiếp theo, tức là người mua người ta xác nhận là tôi chưa nhận được điện thoại, tức là ở đây người ta cung cấp cái lựa chọn số 0 và hợp đồng thực hiện bước tiếp theo. Ở đây thì hợp đồng sẽ hỏi thêm người bán là anh đã giao điện thoại hay chưa. Thì ví dụ người bán người ta chọn là số 1, ví dụ người ta chọn là số 0 cho đơn giản. Số 0 tức là người bán đồng thuận với người mua là tôi chưa giao điện thoại, thì lúc này hợp đồng sẽ kết thúc và người ta sẽ hoàn trả lại 100 ADA từ cái địa chỉ nội bộ của người bán sang địa chỉ nội bộ của người mua và kết thúc hợp đồng. Khi mà hợp đồng kết thúc thì nó sẽ trả 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua sang cho cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Quay lại trường hợp tiếp theo, ở đây người ta ở người mua ở đây người bán người ta sẽ xác nhận là tôi đã giao điện thoại cho người mua rồi và hợp đồng tiếp tục thực hiện. Thì lúc này người mua và người bán đang bất đồng ý kiến với nhau, thì lúc này hợp đồng sẽ hỏi thêm chờ đợi hợp đồng sẽ chờ đợi người trung gian cung cấp cái xác nhận của mình để xem là ai là người đúng trong cái trường hợp này. Ví dụ người trung gian tạo một cái giao dịch cung cấp cái xác thực của anh ấy cho cái câu hỏi là người mua đã nhận được điện thoại hay chưa, và lúc này người trung gian cung cấp cái xác nhận của họ là lựa chọn số 1 ạ, tức là người mua đã nhận được điện thoại rồi. Ấn vào next, thì lúc này hợp đồng sẽ lấy 100 ADA ờ, đã nhận được điện thoại rồi, thì lúc này hợp đồng sẽ lấy 100 ADA từ cái thì chỗ này em viết hơi nhầm. Đây là người bán này, đây là người mua này, đây là người mua, đây là người bán. Khi mà người mua đã nhận được điện thoại rồi thì tiền phải trả cho người bán. Vậy thì chỗ này em đã nhầm một bước này. Ok, để em sửa lại cái hợp đồng. Bước này đúng không? Nếu mà người mua đã nhận được điện thoại lựa chọn là số 1 thì lúc này mình sẽ pay từ địa chỉ ví của người chuyển từ người mua sang cho người bán. Sau đó nếu mà
Nếu mà người mua đã nhận được rồi thì close để chuyển từ địa chỉ nội bộ từ người bán sang địa chỉ ví bên ngoài người bán. Còn nếu mà ngược lại, nếu mà chọn số 0 người mua chưa nhận được thì chúng ta sẽ pay từ địa chỉ ví của người của người bán, trả lại cho người mua, đúng không? Và kết thúc hợp đồng. Gửi 100 ADA này, chọn chưa nhận được điện thoại. Bên bán thì xác nhận là đã ra được điện thoại rồi, và bên người trung gian thì xác nhận là người mua đã nhận được điện thoại. Ok. Ờ, người mua xác nhận là đã nhận được điện thoại rồi. Em nói lại cái phần lịch sử giao dịch nhé. Bắt đầu là người người mua gửi 100 ADA vào địa chỉ, vào tài khoản nội bộ của người bán này. Sau đó người mua xác nhận là chưa nhận được điện thoại này, giá trị được không. Sau đó người bán xác nhận là đã giao điện thoại rồi, và tiếp theo là người trung gian xác nhận là người mua đã nhận được điện thoại rồi. Thì lúc này hợp đồng sẽ gửi 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người bán sang địa chỉ ví của người bán, đúng không ạ? Ok. Tiếp theo nếu mà người trung gian xác nhận là người mua chưa nhận được điện thoại thì chúng ta thấy ở đây là người bán vẫn nhận được tiền. Ok. Chắc là có vấn đề gì ở trong cái hợp đồng này rồi. Để em kiểm tra lại hợp đồng này, xong rồi em sẽ gửi lại cái hợp đồng này lên nhóm cho anh chị tham khảo nhé. Anh chị có câu hỏi gì trong cái hợp đồng này không ạ? Có ai câu hỏi gì không ạ? Nếu mà ok thì có thể nhấn số 1 cho em được. Sau khi hai token của A và B đã hoán đổi với nhau trong hợp đồng thông minh, thì thao tác tiếp theo của A và B sẽ phải vào hợp đồng để thao tác chuyển token đã hoán đổi về ví cá nhân, phải không ạ? Sau khi hai token của A và B đã hoán đổi cho nhau, tức là anh Nam đang hỏi cái hợp đồng đầu tiên, đúng không ạ? Hợp đồng hoán đổi token, thì thao tác tiếp theo của A và B sẽ phải vào hợp đồng để thao tác chuyển token đã hoán đổi. Không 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 phải đâu ạ. Cái hợp đồng nó sẽ tự động hoán đổi ờ, cái token từ cấp token, hai cái token cho hai cái tài khoản khác nhau. Tức là nó chỉ đợi đầu tiên nó sẽ đợi người mua gửi ADA vào, sau đó nó sẽ đợi người bán gửi cái token vào, và khi mà người mua và người bán đã gửi token vào rồi thì nó sẽ tự động ờ, chuyển hoán đổi cái token của người bán cho người mua và ADA của người mua cho người bán, và nó sẽ kết hợp đồng, chứ nó không cần A và B phải thực hiện thêm một cái thao tác nào đâu ạ. Ok chưa? Anh Vũ Nam còn câu hỏi nào không ạ? Ok. Ờ, trong cái hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ thì chúng ta đã học về hai khối lệnh đầu tiên là khối lệnh choice, tức là để cho bên
các bên tham gia hợp đồng có thể cung cấp thông tin từ thế giới thực vào trong hợp đồng. Cái thông tin này có thể bao gồm là ờ, ví dụ như là tỷ giá ADA hiện tại chẳng hạn, hoặc là kết quả một cái trận đấu chẳng hạn, hoặc là quyết định giữa các bên tham gia trong một cái sự kiện nào đó chẳng hạn như thế. Thì có một cái quy tắc của cái có một cái yêu cầu của cái hợp đồng Malo này là những cái dữ liệu được đưa vào từ thế giới bên ngoài vào hợp đồng phải được chuyển đổi sang số nguyên dương, từ từ 0 cho đến vài trăm nghìn nữa. Thì khi mà chúng ta thiết kế cái hợp đồng này thì chúng ta có thể đặt ra một số cái quy tắc nhất định, ví dụ như là một là có và không là không chẳng hạn. Thì chúng ta sẽ thiết kế những cái hợp đồng, thiết kế cái điều kiện rẽ nhánh của hợp đồng dựa theo những cái giá trị 0 và 1 mà chúng ta đã quy ước từ trước. Thì trong cái hợp đồng cố định choi này thì cái chỗ đầu tiên là chúng ta sẽ chọn xem là ai sẽ là người đưa ra cái lựa chọn, đưa ra cái quyết định đấy. Vậy cái số 1 này tức là cái giá trị mà người ta có thể chọn lựa từ đâu đến đâu, và sau khi người ta chọn xong thì hợp đồng sẽ làm tiếp cái điều gì. Ờ, về cái khối lệnh if này thì dùng để ờ, quan sát một cái điều kiện. Ờ, sau đó là dựa vào cái kết quả có điều kiện đấy là đúng hay là sai, thì hợp đồng sẽ nhánh sang thực hiện những cái công việc tương tự theo theo kết quả đấy. Ví dụ cái điều kiện mà cái hợp đồng quan sát nó trả về giá trị là đúng thì nó sẽ thực hiện tiếp cái công việc được ghép vào cái chỗ ô trống thứ hai này. Còn trong trường hợp mà cái điều kiện mà hợp đồng nó quan sát được ra kết quả là sai chẳng hạn, thì hợp đồng nó sẽ rẽ nhánh sang thực hiện những cái công việc được ghép ở trong cái ô thứ ba này. Ờ, còn một phần nói về ờ, cách Cardano tích hợp vào Mado. Thực ra thì khi mà IOG thiết kế cái Mado ấy, thì họ thiết kế Mado để có thể ứng dụng được vào rất nhiều cái blockchain khác nhau, và Cardano là cái blockchain đầu tiên mà họ tích hợp cái ngôn ngữ là chuyên dụng Malo vào trong cái blockchain Cardano này. Thì hiện tại thì em thấy cũng thời gian cũng sắp hết rồi, thì em sẽ chuyển cái nội dung này sang buổi tiếp theo để em hướng dẫn thêm, và em sẽ xin phép sang phần Q&A luôn. Thì anh chị có câu hỏi gì cho cái buổi học ngày hôm nay không ạ? Em có một thắc mắc là cái phần lúc mà mình lưu lên blockchain ấy, nó không như thường hiện tại không lưu được đúng không ạ? Thì Cái gì em không hiện biết tại rõ ạ. mình đang lưu ở máy ảo đấy. Em muốn hỏi là em muốn hỏi là hiện tại khi mà mình dùng cái Malo đấy, mình đang vào trên playground là mình đang không đưa được lên trên blockchain thật đúng không ạ? À, Tại mình mới chỉ đang đi môi trường test đấy. khi mà chúng ta tạo Thì cái hợp trong đồng đấy thực nhá, tế thì thì liệu là quá trình cái này để mà tạo ra các thành công. khi mà chúng ta tạo cái hợp đồng Malo này trên cái công cụ là Playground, thì nó mới chỉ là hợp đồng nó mới chỉ ở trên máy tính của chúng ta thôi. Như cái slide buổi trước của em có chia sẻ đấy, thì cũng đây là các bước để xây dựng một cái ứng dụng đúng không ạ? Thì cái tạo contract này là cái bước chúng ta sử dụng là Malo Playground này, và khi mà tạo xong thì nó sẽ ra một cái file chúng ta có thể lưu vào máy tính của chúng ta, chứ cái hợp đồng này nó chưa được triển khai trên blockchain. Và để mà triển khai trên blockchain thì chúng ta sẽ sử dụng những cái công cụ khác, ví dụ như là Malo CLI hoặc là Malo Runner. Thì cái Malo Runner là hiện tại là không hoạt động được, cho nên là chúng ta sẽ chỉ có mỗi một cái lựa chọn là dùng Malo CLI để có thể triển khai cái hợp đồng này lên blockchain, và sử dụng cái hợp đồng đấy. Thì việc sử dụng Malo CLI để triển khai cái hợp đồng này chúng ta sẽ được học ở bài học số 5, buổi số 5. Dạ, phải đợi đến buổi 5 luôn hả thầy Mạnh? Kiểu Dạ. như bây giờ muốn test thử chạy luôn nè, đang học thấy cái hứng thú quá muốn test luôn á. Thì dạ sao?
Thế thì em sẽ gửi cho anh chị cái video hướng dẫn nhé, video hướng dẫn của nhóm IOG để chúng ta có thể ờ, tìm hiểu trước cũng được. Xong rồi ví dụ nếu mà đến buổi họp số 5 mà chúng ta có thể cùng nhau thử nghiệm triển khai một cái hợp đồng trên blockchain và test và check những cái transaction on chain luôn. Mà phải có như như mình lấy TDA ra mình chuyển ví nội bộ ví này qua ví kia nhìn cho Đúng nó không? nhảy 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 tiền đồ, nhìn nó mới hứng thú được. Vâng đúng rồi. Thế thì hẹn anh chị ở buổi số 5 nhé. vấn vấn đề không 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 phải chỉ là chạy mấy lệnh CLI đâu sang, mà mình còn phải build hợp đồng, xong là các cái step, các cái bước khác nhau ấy, mình đi sâu vào các câu lệnh thôi, thì nó cũng phải theo cái quy trình của nó. Anh có thể giải thích thêm về phần cấu trúc của UTXO khi hợp đồng thu minh được đẩy lên blockchain thì smart contract nằm trong UTXO đấy như nào không ạ? Đó chính là cái phần nội dung về Malo và Cardano này. Thì em xin phép được chuyển sang buổi thứ ba nhé. Buổi buổi tuần sau em sẽ giới thiệu kỹ hơn về cái cấu trúc của UTXO và cách mà Cardano họ tích hợp cái hợp đồng thu minh vào cái sổ cái UTXO của họ. Cái này thì chắc là Mạnh cho anh em tài liệu rồi đọc trước ở nhà, cái này nó thuộc về cái phần tơ tớt rồi, anh em đọc trước xong giải thích cho anh em. Ok, ok. Chị Thanh còn câu hỏi nào không ạ? Em lúc mà em có tạo và từ cái giá trị ấy, thì Ờ, cái gì? đâu Hình như đường truyền mạng hơi yếu nha. Chị chat cũng được ạ. Chị chat vào cái Zoom cũng được ạ. Nhà lớp mình có vẻ hơi trầm nên chắc là các cái buổi sau thì chắc là cũng sẽ có những cái phần Q&A và có cái phần thưởng nha. Đấy thì thầy Mạnh thì cũng có công bố cái phần thưởng, mà nếu mà anh em có trả lời câu hỏi trong nhóm thì sẽ được 50 ADA, rồi thì chắc là Jimmy cũng sẽ có cái phần thưởng cho anh em trong mỗi buổi học, cũng sẽ có câu hỏi thì để anh em có thể là đấy, buổi học nó thêm cái thú vị hơn. Vậy là thêm 50 ADA nữa anh, vậy là Hả? 100 ADA đúng không? Rồi ok. Nhưng mà anh cũng tham gia trả lời đấy, vì anh không phải là thầy giáo. Trả lời bao nhiêu cũng được anh? Hả? Trả lời bao nhiêu cũng được à? Ừ. Không giới hạn gì đúng không? Đó, rồi thì chắc là sẽ sớm ra luật cho anh em thôi, để cho anh em có thêm cái thực ra thì cái nó cũng số tiền nó không đáng là bao nhiêu, nhưng mà không tính ra giá đa giờ kinh phết đấy nhỉ, đến triệu đấy. Nó sắp Không 1 đô rồi đấy. không đùa đâu. Để cho anh em học là Mỗi lần 50 đô là ờ, không được rồi. có cái Hữu đúng không? có cái cái hứng khởi, nhưng mà nó nặng hơn. Ok. Nếu không có câu hỏi gì thì em sẽ sang phần bài tập mà trong buổi ngày hôm nay nhé. Bài tập đầu tiên sẽ là anh chị có thể tạo lại hai cái hợp đồng mà chúng ta vừa học mà không cần phải xem lại cái video hướng dẫn này. Anh chị có thể tạo lại tự tự mình tạo lại ấy, mà không cần phải xem hướng dẫn. Cái hợp đồng cái bài tập thứ hai thì chúng ta sẽ tạo ra một cái hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ và có thế chấp. Tức là ví dụ trong trường hợp mà xảy ra tranh chấp thì một trong hai bên sẽ mất cái số tiền thế chấp cho coi như là một cái phí cho người trung gian. Tức là khi mà bắt đầu hợp đồng thì người bán và người mua sẽ phải gửi một cái số tiền thế chấp vào cho cái hợp đồng đấy.
Sau đó là hợp đồng cũng sẽ thực hiện những cái trình tự như mà cái hợp đồng em vừa hướng dẫn chẳng hạn. Tuy nhiên là đến cái giai đoạn mà xảy ra tranh chấp ấy, thì dựa vào cái quyết định của bên người trung gian, nếu mà người trung gian quyết định là người bán là ờ, là người đúng chẳng hạn và người mua là người sai chẳng hạn, thì cái tiền thế chấp của người mua sẽ phải chuyển vào cái tài khoản của người trung gian, còn cái tiền thế chấp của người bán thì vẫn chuyển về cái tài khoản người bán. Thì coi như cái tiền thế chấp này là sẽ là một cái khoản phí để chúng ta thuê người trung gian tham gia vào quá trình thực hiện các hợp đồng này. Thì đấy là một cái bước nâng cao cho cái hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ của chúng ta. Thì như anh Jimmy có vừa nói thì ai hoàn thành xong cái bài tập này nhanh nhất và đúng nhất và có gửi lên cái GitHub của nhóm thì em sẽ gửi tặng cho người đó 50 ADA, và đương nhiên là mỗi người chỉ được nhận một lần thôi. Thì ví dụ lần này anh sang nhận được ADA chẳng hạn, thì lần sau buổi học từ sau mà anh sang tiếp tục là người nhanh nhất và đúng nhất thì cũng không nhận được ADA nữa mà sẽ dành cho người khác. Ok, phần cuối cùng thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách gửi cái bài tập lên GitHub nhé. Thì bữa trước em hướng dẫn mọi người cách tạo tài khoản GitHub rồi đúng không ạ? Bước này sau khi tạo tài khoản xong thì mọi người sẽ đăng nhập vào cái GitHub của mình, và sau khi đăng nhập xong thì mọi người sẽ ấn vào cái avatar góc trên bên phải này và copy cái tên tài khoản, cái username của mọi người và nhắn vào cái nhóm Telegram để anh Jimmy anh ấy share quyền truy cập vào cái kho dữ liệu kho bài tập của nhóm. Sau khi anh Jimmy anh ấy chia sẻ cái quyền truy cập xong thì chúng ta sẽ nhận được một cái email gửi từ GitHub có nội dung là VQuicheck đã mời bạn tham gia vào đóng góp vào cái kho bài tập Model Training Course number one này. Thì anh chỉ ấn vào View Invitation và ấn vào chấp nhận cái lời mời này là ok. Sau đó thì ờ, anh chị quay lại cái phần menu này, quay lại cái phần home này thì chúng ta sẽ thấy cái kho bài tập hiển thị ở cái góc cái sidebar bên tay trái, hoặc là khi muốn vào menu thì chúng ta có thể thấy được cái kho bài tập ở bên dưới này. Thì anh chị ấn vào cái kho bài tập này. Thì ở đây em hướng dẫn mọi người là mỗi người sẽ tạo ra một cái thư mục riêng dành cho mình để upload cái bài tập của mình vào trong cái thư mục đấy. Ví dụ khi mà khi mà gửi cái bài tập cho buổi hôm nay nhé, thì mọi người có thể ấn vào phần add file này. Ở đây có hai cái lựa chọn, một là tạo một cái file mới hoặc là upload file từ máy của mình lên. Thì anh chỉ có thể lựa chọn một trong hai cái lựa chọn này. Ở đây em chọn là tạo một cái file mới này, và ở đây em ví dụ là em muốn cho cái file này vào một cái folder tên là mạnh chẳng hạn. Thì ở đây em có chữ mạnh này, sau đó em ấn cái chéo này, sau đó em ấn tên của file này, bài tập buổi số 2 này. Đấy. Xong ở bên dưới này em sẽ điền cái bài tập của mình vào, ví dụ như là tạo hợp đồng thì chúng ta sẽ có cái link cái hợp đồng đấy đúng không ạ. Thì em vừa lúc đấy em đã hướng dẫn mọi người cách copy cái link của hợp đồng ấy rồi ấy. Thì mọi người có thể paste cái link cái hợp đồng đấy vào đây, ví dụ là hợp hợp đồng hoán đổi token này, xong rồi link này, hợp đồng giao dịch tài sản, link này, đồng giao dịch tài sản có ký quỹ và thế chấp này, link này. Đấy, sau khi mà các anh chị đã điền link của từng cái hợp đồng đấy vào đây rồi thì mọi người có thể ấn nút commit ở chỗ này, ấn vào xác nhận. Đấy thì nó sẽ tạo ra một cái file ở trong cái folder tên là mạnh. Quay lại cái kho bài tập chính này, xong rồi vào cái folder mạnh này,
Đấy thì anh chị sẽ nhìn thấy là những cái file mà mình đã tạo ra ờ, từ trước. Còn trong trường hợp là ví dụ nếu mà anh chị muốn upload file từ máy lên lại thì trước khi upload anh chị cần chọn cái folder mình muốn upload vào nhé. Ở đấy ví dụ em chọn folder mạnh này, xong rồi anh chị ấn vào chỗ add file này, upload file này. Đấy, ở đây chúng ta sẽ chọn một cái file từ máy tính của chúng ta lên, và ở đây chúng ta ấn commit vào là ok. Ok rồi ạ. Có anh chị nào hỏi gì không ạ? Có ai có câu hỏi gì về phần bài tập hoặc là gửi bài tập đến cái GitHub không ạ? Ok. Ok, vậy nếu mà không có câu hỏi gì em xin phép kết thúc buổi chia sẻ ngày hôm nay. Dạ vâng, em sẽ gửi luôn cả slide lên nhóm chị Thanh ạ. Thì trong slide sẽ có cái nội dung của bài tập chúng ta. Anh chị nhớ copy cái username của tài khoản GitHub nhé, xong rồi gửi vào cái nhóm Telegram ấy, để anh Jimmy anh sẽ chia sẻ quyền truy cập vào cái kho bài tập của nhóm mình. Ok, nếu mà không còn gì nữa thì chắc là thôi cũng muộn rồi. Ừ. Anh chị em nghỉ ngơi. Ừ, chúng ta làm bài tập về nhà và hẹn nhau vào trong tuần sau. Rồi, xin chào tất cả mọi người. Ok, em chào mọi người nhé. Rồi, Mọi người ngủ ngon. cả nhà.